quân giải phóng chào quý vị và các bạn. Khi dư âm Tết Mậu Thân 1968 còn làm rung chuyển cả thế giới, thì ở một thung lũng heo hút sát biên giới Việt, Lào, một ván cờ chiến lược khác đã âm thầm bước vào cao trào. Người Mỹ tin rằng họ đang nắm trong tay một pháo đài bất khả xâm phạm, hàng rào điện tử, hệ thống cảm biến hiện đại, bãi mìn dày đặc và hỏa lực đủ sức biến cả thung lũng thành biển lửa chỉ trong vài giờ. Nhưng chính nơi ấy, Khe Xanh, lại trở thành tâm điểm mà cả Washington lẫn Hà Nội cùng dõi theo, với một câu hỏi lớn: đây sẽ là Điện Biên Phủ thứ hai, hay là đòn xoay chuyển cục diện của Mỹ? Để hiểu vì sao Khe Xanh trở thành điểm nóng như vậy, chúng ta cần quay lại năm 1962. Khi đó, Mỹ và chính quyền Sài Gòn quyết định xây dựng một căn cứ không lục quân tại Hướng Hóa, Quảng Trị, giữa một thung lũng tưởng chừng hẻo lánh nhưng lại nắm giữ vị trí chiến lược đặc biệt. Với Washington, Khe Xanh là then cửa án ngữ đường 9 và trực tiếp đe dọa tuyến vận chuyển trên đường mòn Trường Sơn. Từ đây, lực lượng mũ nồi xanh Hoa Kỳ liên tục tổ chức trinh sát, càn quét và tìm cách cắt đứt hậu cần từ miền Bắc vào chiến trường miền Nam. Thế nhưng, sau nhiều năm đổ tiền của và nhân lực, kết quả thu được lại không tương xứng với kỳ vọng. Pháo đài Khe Xanh vẫn đứng đó, nhưng những bài toán chiến lược mà Washington đặt ra từ đầu vẫn chưa có lời giải thỏa đáng. Sang mùa khô 1965 đến 1966, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Robert McNamara quyết định triển khai một kế hoạch đầy tham vọng, xây dựng phòng tuyến chống xâm nhập hiện đại nhất dọc bờ Nam sông Bến Hải. Đề án này không chỉ là ý tưởng quân sự, mà còn là một thí nghiệm công nghệ, với sự tham gia của 47 nhà khoa học hàng đầu nước Mỹ. Sau hơn 3 tháng nghiên cứu, một phòng tuyến quy mô chưa từng có được phác thảo, rộng khoảng 20 km, kéo dài hơn 100 km, từ Nam vĩ tuyến 17, dọc sông Bến Hải, vượt đường 9 và vươn tới Sepol, Lào. Theo thiết kế, Mỹ dự kiến mở một hành lang trống rộng 500 m, san phẳng như sân bóng, nhằm triệt tiêu khả năng ẩn nấp. Trên tuyến này, các tháp canh, lô cốt và căn cứ cấp đại đội, tiểu đoàn được bố trí dày đặc như bàn cờ, 2 km một tháp canh, 4 km một cụm căn cứ. Hệ thống phòng thủ bao gồm hầm hào kiên cố nhiều lớp hàng rào dây thép gai, bom mìn các loại, mìn định hướng, mìn lá, mìn Claymore, mìn chiếu sáng, lựu đạn nổ tức thời. Số lượng thiết kế thật sự khiến người nghe phải giật mình: 20 triệu quả mìn, 25 triệu bom cỡ nhỏ, chim bay ngang cũng phải suy nghĩ cho kỹ trước khi đậu xuống. Điểm khác biệt then chốt của phòng tuyến này nằm ở công nghệ điện tử. Mỹ triển khai hàng loạt cảm biến nhiệt, thiết bị thu âm và định vị có thể hoạt động liên tục từ vài tuần đến nhiều tháng. Nổi bật nhất là cảm biến Jungle Radio, thường được gọi là cây nhiệt đới, thiết bị được thả từ trên không, tự cắm xuống đất, chỉ lộ phần anten sân xanh như một bụi cây rừng. Bên trong là pin dung lượng lớn và micro siêu nhạy, có thể phát hiện bước chân ở cự ly hàng chục mét và phương tiện cơ giới từ hàng trăm mét. Sau khi thu tín hiệu được truyền lên máy bay trinh sát bay cao, rồi chuyển thẳng về trung tâm chỉ huy đặt tại đảo Guam. Từ đây, tọa độ mục tiêu được xác định và hỏa lực gần nhất được điều động, toàn bộ quy trình chỉ diễn ra trong vài chục giây. Và trung tâm của toàn bộ hệ thống phòng tuyến ấy chính là Khe Xanh, nơi Mỹ xây dựng một siêu cứ điểm phòng ngự được xem là kiên cố bậc nhất ở phía Bắc Việt Nam Cộng Hòa. Nổi bật trong cụm phòng thủ đường 9, Khe Xanh là 3 điểm then chốt: cứ điểm Làng Vây, chi khu quân sự Hướng Hóa và đặc biệt là căn cứ sân bay Tà Cơn, trái tim của toàn bộ hệ thống phòng ngự. Căn cứ Tà Cơn được Mỹ thiết kế với quy mô lớn, dài khoảng 5 km, rộng 3 km, sở hữu đường băng dã chiến hơn 3 km, đủ cho máy bay C-130 và trực thăng vũ trang hoạt động liên tục. Bao quanh là một mạng lưới công sự dày đặc, lô cốt bê tông, hố chiến đấu cá nhân che bao cát, giao thông hào liên hoàn, cùng 6 đến 10 lớp rào thép gai, bãi mìn và các cảm biến điện tử cây nhiệt đới bố trí khắp khu vực. Cả hai phía đều âm thầm chuẩn bị cho một chiến dịch quy mô lớn. Về phía Mỹ, từ năm 1967, quân đội đã tiến hành giải tỏa dân cư quanh khu vực phi quân sự vĩ tuyến 17 để tạo vùng chống dễ kiểm soát. Việc này diễn ra đúng mùa thu hoạch ở Quảng Trị, gây nhiều xáo trộn cho đời sống dân cư, nhưng phía Mỹ coi đó là điều kiện cần cho một khu vực tác chiến. Theo tính toán của Washington, muốn buộc đối phương đưa lực lượng chủ lực vào trận, cần một mồi nhử đủ lớn. Khe Xanh được chọn cho vai trò ấy. Kế hoạch mang tên chiến dịch Scotland, với mục tiêu kéo đối phương vào một trận đánh quy ước, nơi Mỹ tin rằng ưu thế hỏa lực sẽ phát huy tối đa. Từ ngày 1 tháng 11 năm 1967 đến ngày 31 tháng 3 năm 1968, Khe Xanh trở thành tâm điểm theo dõi đặc biệt. Tại Nhà Trắng, Tổng thống Lyndon Johnson thậm chí cho dựng mô hình địa hình Khe Xanh ngay trong phòng họp để cập nhật diễn biến hàng ngày. Trong toàn bộ vành đai thép nối miền Bắc, miền Nam và hướng sang Lào, bên cạnh các căn cứ như Cửa Việt, Cồn Tiên,
Đông Hà, Cam Lộ thì Khe Sanh là điểm được kỳ vọng nhất. Với giới hoạch định chiến lược Mỹ, nơi đây được xem như một nam châm chiến lược nếu hút được lực lượng chủ lực đối phương. Họ tin rằng có thể tận dụng ưu thế hỏa lực để xoay chuyển cục diện, tạo nên một Điện Biên Phủ đảo chiều theo cách của riêng mình. Tại Washington và Sài Gòn, các tài liệu về trận Điện Biên Phủ 1954 được nghiên cứu kỹ lưỡng. Giới hoạch định chiến lược Mỹ cho rằng Khe Sanh sở hữu những lợi thế vượt trội so với các pháo đài từng xuất hiện trong lịch sử. Hệ thống hỏa lực mạnh, phòng ngự kiên cố và đặc biệt là khả năng chi viện hỏa lực từ xa. Mỗi ngày, các đợt không kích B-52 được triển khai liên tục. Không quân, Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ huy động hơn 2.000 máy bay, với cường độ lên tới 500 lượt xuất kích ngày, hoạt động cả ngày lẫn đêm, kể cả trong điều kiện tầm nhìn bằng không. Khe Sanh vì thế trở thành một trong những cụm hỏa lực tập trung dày đặc nhất thời điểm đó. Ở chiều ngược lại, từ năm 1967, trong quá trình chuẩn bị cho tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968, Hà Nội xác định cần tiến hành song song một chiến dịch mở đường. Mục tiêu là thu hút và giam chân lực lượng cơ động của đối phương, đặc biệt là các đơn vị tinh nhuệ của quân đội Hoa Kỳ, tạo áp lực tại một hướng chiến lược then chốt, qua đó hỗ trợ cho toàn bộ chiến trường miền Nam. Hướng đường 9, Khe Sanh được lựa chọn làm trọng điểm. Ngày 6 tháng 12 năm 1967, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng quyết định thành lập Bộ Tư lệnh Chiến dịch đường 9, Khe Sanh, do Thiếu tướng Trần Quý II làm tư lệnh, Thiếu tướng Lê Quang Đạo làm chính ủy mặt trận. Nghị quyết của Quân ủy yêu cầu trong xuân, hè 1968 phải từng bước làm suy yếu một bộ phận quan trọng lực lượng đối phương, buộc quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa bị kéo ra trục đường 9, từ đó phá vỡ thế phòng ngự, mở hướng phát triển chiến trường xuống Trị Thiên, Huế. Trên bản đồ quân sự, Khe Sanh được phía Mỹ ví như một chiếc mỏ neo chiến lược. Căn cứ này kiểm soát khu vực gần đường mòn Hồ Chí Minh, đồng thời là mắt xích then chốt trong hàng rào điện tử McNamara. Chừng nào Khe Sanh còn đứng vững, thì tuyến chi viện chiến lược vào miền Nam vẫn luôn đối mặt với nhiều khó khăn và tổn thất. Để đối phó, phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã huy động lực lượng quy mô lớn. Nòng cốt là 5 sư đoàn chủ lực gồm 304, 320, 324B, 325 và 308, cùng các trung đoàn 246, 270 Vĩnh Linh, phối hợp với lực lượng địa phương quân khu 4 tại Quảng Trị. Lực lượng đặc công gồm 1 tiểu đoàn và 5 đại đội, hỏa lực mặt đất được tăng cường mạnh với nhiều trung đoàn pháo binh, cùng các khí tài như pháo 130mm, 152mm, pháo cối 120mm, rocket DKB và pháo phóng loạt BM14. Phòng không có 3 trung đoàn, bố trí hàng trăm khẩu pháo 37 và 57mm để đối phó không kích. Lần đầu tiên, lực lượng xe tăng, thiết giáp cũng được đưa vào chiến dịch, với tiểu đoàn 198 trang bị xe tăng PT-76. Bên cạnh đó là các đơn vị công binh, vận tải, trinh sát, thông tin và lực lượng bảo đảm kỹ thuật, tạo nên một hệ thống hậu cần, tác chiến tương đối hoàn chỉnh. Đây là lần đầu quân đội Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chuyển từ lối đánh chủ yếu dựa vào bộ binh sang tác chiến hiệp đồng binh chủng quy mô lớn, kết hợp pháo binh, thiết giáp, đặc công và bộ binh. Một bước thử nghiệm táo bạo, mang ý nghĩa bước ngoặt cho các chiến dịch sau này. Đến cuối tháng 11, các đơn vị đã cơ động tới khu vực tập kết, chỉ còn cách mục tiêu khoảng 70 km về phía Tây. Kế hoạch tác chiến được xác định rõ, 2 hướng tiến công, trong đó hướng Tây là mũi chủ lực, còn hướng Đông là mũi phối hợp quan trọng, cùng tạo thế bao vây Khe Sanh. Để chiến dịch vận hành trơn tru, công tác hậu cần được chuẩn bị ở quy mô rất lớn, với gần 26.700 tấn vật chất gồm lương thực, đạn dược, xăng dầu và trang bị kỹ thuật. Ngay sau khi có lệnh, lực lượng vận tải quân sự phối hợp với mặt trận B5, cùng sự hỗ trợ to lớn của nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh và Nghệ An, nhanh chóng mở tuyến và đưa vật chất vào chiến trường. Đến ngày 21 tháng 1 năm 1968, khối lượng chuẩn bị đã đạt hơn 80%. Trong suốt chiến dịch, các tuyến tiếp vận vẫn duy trì liên tục, bảo đảm chiến đấu không bị gián đoạn vì thiếu hậu cần. Song song với đó, lực lượng quân y được tổ chức thành 2 tuyến rõ ràng. Tuyến trước gồm 3 đội cơ động, xử lý sơ cứu ngay tại khu vực chiến sự. Tuyến sau có 8 đội chuyên trách, tiếp nhận các ca nặng hơn. Nhờ phối hợp hiệu quả, gần 7.000 thương binh đã được cứu chữa kịp thời, nhiều người sớm hồi phục và quay lại đơn vị. Tổng quân số tham gia chiến dịch khoảng 58.000 người, trong đó hơn 40.000 trực tiếp tham chiến từ giai đoạn đầu. 2 sư đoàn 304 và 325 với khoảng 17.200 quân đảm nhiệm nhiệm vụ bao vây Khe Sanh. 2 sư đoàn 320 và 324 khoảng 16.900 quân tập trung chia cắt đường 9, ngăn chặn lực lượng tiếp viện. Các đơn vị còn lại phối hợp với lực lượng địa phương và đặc công, tổ chức tập kích phân tán, làm tiêu hao sinh lực và phương tiện đối phương. Đáng chú ý,
Trong toàn chiến dịch, lực lượng bắn tỉa được sử dụng rất hạn chế. Toàn mặt trận chỉ có hơn 100 xạ thủ và sau các đợt càn quét, số hoạt động thực tế quanh khe xanh chỉ còn hơn 10 người. Tuy số lượng ít nhưng hiệu quả tác chiến lại rất cao. Phần lớn các xạ thủ đều còn rất trẻ, chỉ ngoài 20 tuổi, thời gian huấn luyện không dài nhưng quá trình tuyển chọn vô cùng khắt khe. Vũ khí chủ yếu là K44 gắn kính quang học, loại súng có từ Thế chiến 2. Nhược điểm là độ giật lớn, gây áp lực mạnh lên vai xạ thủ. Nhưng ưu điểm thì xuyên mạnh, độ chính xác cực cao. Nói vui thì, hễ mục tiêu nằm trong đường đạn là gần như 99% sẽ được về họp mặt với tổ tiên sớm hơn dự kiến. Về phía Liên quân, tổng lực lượng tham gia chiến dịch tại thời điểm cao nhất ước khoảng 69.500 quân, nhiều hơn con số 58.000 của quân giải phóng. Ngay từ giai đoạn đầu, Liên quân đã triển khai hơn 45.000 người, nhỉnh hơn lực lượng đối phương cùng thời điểm. Nòng cốt của đội hình này là Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, thuộc Quân đoàn tác chiến thủy bộ số 3. Ngoài ra còn có 4 tiểu đoàn vận tải, tuần tra, 9 tiểu đoàn pháo binh và ít nhất 3 tiểu đoàn cơ giới cùng hệ thống không quân và pháo binh yểm trợ quy mô lớn, luôn sẵn sàng hoạt động với cường độ cao. Riêng tại cứ điểm Khe Xanh, Mỹ duy trì tối thiểu 6.000 quân, gồm các tiểu đoàn thủy quân lục chiến thuộc Trung đoàn 26 và 9, một sở chỉ huy tiền phương lục quân, một tiểu đoàn pháo 155mm cùng các đơn vị xe tăng và chống tăng. Nếu tính thêm lực lượng biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa, quân số tại Khe Xanh ngay từ đầu chiến dịch đã vào khoảng 7.000 người. Đến tháng 4 năm 1968, khi Mỹ mở chiến dịch Pegasus, lực lượng tiếp tục được tăng cường mạnh. Sư đoàn không kỵ số 1, Trung đoàn 1 Thủy quân lục chiến Mỹ, Chiến đoàn dù số 3 Việt Nam Cộng Hòa, cùng nhiều đơn vị biệt động quân và bảo an. Tổng quân số tại Khe Xanh lúc này tăng lên khoảng 20.000 người, được yểm trợ bởi 300 trực thăng và 150 khẩu pháo hạng nặng. Trên không, hai chiến dịch Ark Lai và Dark House tạo nên mật độ không kích rất lớn quanh Khe Xanh. Hơn 1.000 trực thăng được huy động, cùng 24.000 phi vụ, trong đó có máy bay B-52, với tổng khối lượng bom sử dụng ước hơn 114.000 tấn. Nếu tính theo đương lượng nổ, con số này gấp khoảng 7 lần quả bom nguyên tử Mỹ từng ném xuống Hiroshima. Tất nhiên, đây chỉ là một phép so sánh về mức năng lượng. Việc thả bom rải rác nhiều tháng tại khu vực rừng núi rộng lớn hoàn toàn khác với việc nổ tập trung trong một thành phố đông dân. Nhưng điều đó đủ cho thấy mức độ hỏa lực ghê gớm của không quân Hoa Kỳ trong toàn chiến dịch. Để duy trì căn cứ, Liên quân triển khai hệ thống hậu cần hiện đại bậc nhất thời điểm đó. Thương binh được sơ tán bằng trực thăng chuyên dụng, còn tiếp tế được thực hiện bằng phương thức LAPET, thả hàng ở độ cao cực thấp bằng máy bay vận tải C-130. Nếu tại Điện Biên Phủ, mức 200 tấn ngày từng được coi là khổng lồ, thì ở Khe Xanh, Mỹ nâng con số này lên hơn 600 tấn mỗi ngày, phản ánh một năng lực hậu cần vượt trội. Song song với đó là việc triển khai dày đặc các khí tài kỹ thuật mới. Từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 1 năm 1968, hệ thống cảm biến điện tử MASO được rải quanh khu vực, hỗ trợ phát hiện mục tiêu cả trên mặt đất lẫn trên không. Radar phản pháo Sky Spot được đưa vào sử dụng, phối hợp với các trận địa pháo cỡ lớn. Pháo 175mm M107 được bố trí tại trại Caron và đồi Rapa. Ngoài ra còn có pháo 155mm và 105mm thế hệ mới tập trung ở các căn cứ pháo binh Quảng Trị. Hỏa lực tầm trung từ phía bắc đèo Hải Vân cũng liên tục yểm trợ, tạo nên mật độ pháo kích rất cao quanh Khe Xanh. Không chỉ dựa vào hỏa lực, phía Mỹ còn tiến hành tâm lý chiến, giải truyền đơn và kêu gọi chiêu hồi, với những hình ảnh đời thường nhằm tác động đến tinh thần đối phương. Toàn bộ chiến dịch được triển khai qua 4 đợt lớn, kéo dài từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 15 tháng 7 năm 1968, biến Khe Xanh thành một trong những mặt trận dai dẳng và phức tạp nhất giai đoạn này. Đợt 1 chính thức mở màn rạng sáng ngày 20 tháng 1 năm 1968 bằng các trận đánh quanh cao điểm 881, gồm 881 Bắc và 881 Nam. Cao điểm 881 Nam do Tiểu đoàn 1, Trung đoàn 3 Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ phòng thủ. Ngay trong những giờ đầu, một đơn vị Thủy quân lục chiến Mỹ khi cơ động gần khu vực này đã rơi vào thế bị tập kích, chịu thương vong và gián đoạn đội hình, báo hiệu một giai đoạn giao tranh khốc liệt sắp bắt đầu quanh Khe Xanh. Trước sức ép ngày càng lớn, lực lượng Mỹ buộc phải rút lên các cao điểm để cố thủ. Từ những căn cứ xung quanh, hỏa lực pháo binh và không quân nhanh chóng được huy động, khiến nhịp tiến công của quân giải phóng tại khu vực này bị chậm lại. Do tầm quan trọng của cao điểm 881 Nam, Mỹ lập tức dùng trực thăng vận 2 trung đội thuộc đại đội M, tiểu đoàn 3/26 lên tăng cường, phối hợp với đại đội Y, chuẩn bị cho một cuộc hành quân mở rộng về hướng 881 Bắc.
Cuộc cơ động này dẫn tới giao tranh quyết liệt dưới chân cao điểm 881 Bắc với lực lượng quân giải phóng, chủ yếu là tiểu đoàn 6, trung đoàn 95C. Nhờ ưu thế hỏa lực và trực thăng vũ trang yểm trợ, quân Mỹ giữ được đội hình, đẩy lùi các đợt tiến công. Sau trận đánh, phía Mỹ ghi nhận 7 binh sĩ thiệt mạng, 35 người bị thương, phía quân giải phóng có 15 người hy sinh và 95 người bị thương. Sang rạng sáng ngày 21 tháng 1 năm 1968, tiểu đoàn 6, trung đoàn 2, sư đoàn 325 quân giải phóng mở cuộc tiến công vào cao điểm 832, phía Mỹ gọi là 861, cách Tà Cơn khoảng 4 km về phía Tây Bắc. Cao điểm này do đại đội K, tiểu đoàn 3/26 thủy quân lục chiến Mỹ phòng ngự. Dù có pháo binh chi viện, lực lượng tiến công gặp bất lợi lớn trước địa hình cao, công sự kiên cố và hỏa lực liên tục từ căn cứ Tà Cơn. Các đợt xung phong đều bị đánh trả quyết liệt, gây tổn thất đáng kể cho phía quân giải phóng. Kết quả, quân giải phóng có 20 người hy sinh và 68 chiến sĩ bị thương. Phía Mỹ có 4 binh sĩ thiệt hại và 11 người bị thương. Cũng trong đêm 20 rạng sáng ngày 21 tháng 1, pháo binh chiến dịch của sư đoàn 304 bất ngờ đồng loạt khai hỏa. Loạt đạn mở màn mạnh đến mức tạo ra vô số ổ gà, ổ trâu trên đường băng Khe Xanh, thậm chí đến voi cũng muốn ra đây làm ổ. Đường băng bị cày xới dày đặc hố pháo, khiến hoạt động không vận gần như tê liệt. Đợt pháo kích đã phá hủy một trực thăng và kích đổ kho đạn khoảng 1.500 tấn, tạo nên một vụ nổ lớn làm rung chuyển cả thung lũng. Nhà báo Mỹ Michael McLear sau này mô tả, rạng sáng ngày 21 tháng 1 năm 1968, pháo tầm xa bắn với độ chính xác gây choáng váng. Chỉ trong một loạt đạn, nhiều binh sĩ Mỹ thương vong và người ta có cảm giác như các quả đạn đang rơi giữa Washington. Việc kho đạn chủ yếu của Khe Xanh bị phá hủy đã đẩy căn cứ vào tình thế nguy hiểm. Từ ngày 22 tháng 1, tiểu đoàn 1, trung đoàn 9 thủy quân lục chiến cùng các chuyến bay vận tải đạn dược được điều đến tăng cường khẩn cấp. Nhận thấy thời cơ mở ra, ngày 23 tháng 1, Bộ Tư lệnh Mặt trận đường 9, Khe Xanh ra lệnh tiến công cứ điểm Hội San, sát biên giới Việt, Lào. Đây là khu phòng ngự của quân đội Hoàng gia Lào trong đội hình liên quân, gồm gần 1.000 quân, bố trí thành 12 cứ điểm nhỏ, với trung tâm là cứ điểm Tà Mây. Để bảo đảm ưu thế trong trận mở màn, ngoài trung đoàn 24, sư đoàn 304, Bộ Tư lệnh chiến dịch tăng cường thêm một đại đội xe tăng lội nước PT-76, một đại đội công binh, lực lượng địa phương cùng các cán bộ địch vận của Pathet Lào, lực lượng có mối quan hệ phối hợp chặt chẽ với cách mạng Việt Nam trong khu vực. 19 giờ ngày 23 tháng 1 ngay sau loạt pháo bắn chuẩn bị, bộ binh và xe tăng đồng loạt tiến công. Nhờ thiết giáp yểm trợ trực tiếp, các mũi nhanh chóng mở cửa đột phá, thọc sâu chia cắt, đánh thẳng vào sở chỉ huy, làm tê liệt toàn bộ hệ thống phòng ngự của quân đội Hoàng gia Lào tại Hội San. Đến 8 giờ sáng, căn cứ Tà Mây và toàn bộ khu phòng ngự Hội San bị kiểm soát. Phần lớn lực lượng đồn trú, gần 1.000 quân, bị bắt giữ hoặc bị loại khỏi vòng chiến, chỉ một số ít rút được về làng vây. Phía quân giải phóng chịu tổn thất 29 người hy sinh và 54 người bị thương, một kết quả được đánh giá là rất hiệu quả so với quy mô trận đánh. Ngay trong đêm ngày 23 tháng 1, sư đoàn 320 tiếp tục triển khai thế trận chia cắt. Các tiểu đoàn thuộc trung đoàn 64 và lực lượng tăng cường bố trí pháo, súng cối tại Động Mã, Cù Đinh và cao điểm 182, sẵn sàng chặn các lực lượng Mỹ từ đường 9 ra ứng cứu. Sau hơn 4 ngày giao tranh, đến ngày 28 tháng 1, tuyến đường 9 bị cắt đứt hoàn toàn. 10 xe quân sự bị phá hủy, 2 xe tăng bị loại khỏi vòng chiến, hơn 200 binh sĩ Mỹ bị tổn thất. Thế bao vây Khe Xanh vì vậy được siết chặt, tạo điều kiện thuận lợi cho các sư đoàn 304 và 325. Đổi lại, phía quân giải phóng cũng chịu tổn thất đáng kể với gần 100 người hy sinh và hơn 100 người bị thương. Song song với tác chiến trên bộ, lực lượng đặc công hoạt động hiệu quả trên hướng biển. Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 1, đoàn đặc công 126 phối hợp lực lượng địa phương đánh chìm 6 tàu vận tải tại khu vực Đông Hà, làng Xuân Khánh. Tiếp đó, trong các ngày 26 đến ngày 28 tháng 1, đặc công Hải quân tiếp tục đánh phá, loại khỏi vòng chiến thêm 3 tàu quân sự trên tuyến Đà Nẵng, Cửa Việt, từng bước hình thành thế phong tỏa cảng Cửa Việt, góp phần cô lập Khe Xanh từ phía biển. Ngày 5 tháng 2, quân giải phóng tiến công cứ điểm 861A của Mỹ. Dù đột phá được tuyến đầu, đòn đánh chưa đạt mục tiêu do hệ thống phòng thủ điện tử và hỏa lực dày đặc của đối phương. Tuy nhiên, sang ngày 6 tháng 2, 11 xe tăng PT-76 được tung vào phối hợp bộ binh đánh vào khu doanh trại đặc nhiệm Mỹ ở Tây Nam căn cứ. Đòn tiến công bằng thiết giáp diễn ra bất ngờ, khiến khu vực này nhanh chóng bị phá vỡ, đánh dấu bước leo thang mới trong cục diện chiến trường Khe Xanh.
Sau khi làm chủ Hội San, đánh chiếm Hướng Hóa, đồng thời gây tổn thất nặng cho lực lượng Mỹ trên đường 9 và khu vực Cam Lộ, cục diện chiến trường đường 9, Khe Sanh bắt đầu nghiêng về quân giải phóng. Trước thời cơ đó, Bộ Tổng tham mưu phát đi công điện khẩn, yêu cầu tiêu diệt căn cứ Làng Vây trong ngày 6 tháng 2, nhằm kịp thời phối hợp với các hướng tiến công trên toàn chiến trường. Đêm mùng 6 rạng sáng mùng 7 tháng 2 năm 1968, giữa rừng núi đường 9, Khe Sanh, một cứ điểm được coi là bất khả xâm phạm của Mỹ đang chìm trong yên lặng. Bên trong làng vây là gần 1.000 quân phòng thủ, min dày đặc, hỏa lực mạnh, súng chống tăng sẵn sàng chờ đợi. Nhưng điều họ không hề biết là xe tăng của quân giải phóng đã ở ngay trước hàng rào, sau một cuộc hành quân bí mật kéo dài hơn 1.000 km xuyên rừng, vượt sông, né bom, né trinh sát. Đây không chỉ là một trận đánh, đây là lần đầu tiên xe tăng quân giải phóng xuất hiện trên chiến trường miền Nam và cũng là khoảnh khắc khiến toàn bộ hệ thống phòng thủ của đối phương đứng hình trong những giây đầu tiên. Trận làng vây đã diễn ra như thế nào? Vì sao một pháo đài kiên cố lại sụp đổ chỉ trong một đêm? Và cú đánh này đã làm xoay chuyển cục diện Khe Sanh ra sao? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra. Trận Tà Mây hay trận làng vây là một trong những trận đánh then chốt của chiến dịch đường 9, Khe Sanh, diễn ra trong đêm mùng 6 rạng sáng mùng 7 tháng 2 năm 1968. Đây cũng là lần đầu tiên lực lượng tăng, thiết giáp của quân giải phóng chính thức xuất trận trong chiến tranh Việt Nam, và màn ra mắt này thực sự khiến đối phương đứng hình trong vài giây đầu. Ở phía quân giải phóng, trận làng vây được chỉ huy bởi tướng Lê Công Phê, người trực tiếp tổ chức hiệp đồng bộ binh, đặc công và xe tăng trong một thế trận táo bạo chưa từng có ở chiến trường miền Nam. Bên kia chiến tuyến là Frank Willoughby, chỉ huy lực lượng phòng thủ làng vây. Một bên là thế trận bí mật, đánh nhanh, đánh hiểm, bên còn lại là hệ thống phòng thủ kiên cố nhưng bị đánh trúng ngay vào điểm yếu. Cuộc đấu trí giữa hai chỉ huy đã tạo nên một trong những trận đánh căng nhất ở mặt trận đường 9, Khe Sanh. Làng vây khi đó là một cứ điểm đặc biệt kiên cố của lực lượng đặc biệt Mỹ, nằm án ngữ trên trục phòng ngự đường 9, Khe Sanh. Trong căn cứ gồm 4 đại đội biệt kích CIDG người thượng và 24 binh sĩ Mỹ. Trước trận đánh, có khoảng 520 lính Hoàng gia Lào thân Mỹ từ cứ điểm Hội San chạy về làng vây, nên quân số trong cứ điểm có khoảng 1.000 quân, với hỏa lực dày đặc từ súng cối, DKZ, min Claymore cho tới súng chống tăng M72 và súng đại liên, trung liên, tiểu liên, nghe qua thì tưởng như bất khả xâm phạm. Để đánh vào cứ điểm này, quân giải phóng đã huy động một lực lượng hiệp đồng binh chủng quy mô lớn, gồm bộ binh, pháo binh, công binh, đặc công, phòng không, súng phun lửa và đặc biệt là 2 đại đội xe tăng PT-76, tổng cộng 16 chiếc trực tiếp tham chiến. Đây chính là yếu tố khiến trận làng vây trở thành một trong những trận đánh đặc biệt nhất ở Khe Sanh. Lần đầu tiên, xe tăng được bí mật đưa vào chiến trường rừng núi, tiểu đoàn 198 xuất phát từ huyện Lương Sơn, Hòa Bình, ngày 15 tháng 10 năm 1967, hành quân vào Nam theo đường mòn Hồ Chí Minh. Trong 50 ngày đêm, chủ yếu di chuyển ban đêm để giữ bí mật, đoàn xe đi vòng hơn 1.000 km, dù quãng đường thẳng chỉ khoảng 600 km, nhưng lúc này đi đường vòng mới là đường an toàn. Khó khăn nhất là vượt qua 5 con sông lớn, 250 ngầm, và nhiều lần bị không quân đối phương ném bom vào đội hình gây ra rất nhiều trở ngại. Nhiều linh kiện, vũ khí và đạn dược phải được dân công và bộ đội gùi bộ bằng những đôi chân trần, băng rừng lội suối, rồi đưa qua bằng bè che nứa. Để giữ bí mật tuyệt đối, bộ đội sáng tạo một cách ngụy trang cực kỳ độc đáo, dựng dàn ống che phủ kín phía trên xe tăng. Che rỗng ruột giúp triệt tiêu phần lớn nhiệt lượng, khiến thiết bị trinh sát hồng ngoại của Mỹ gần như bó tay. Máy bay Mỹ bay qua cũng không phát hiện được mục tiêu, bom thả xuống, chúng dừng nhiều hơn chúng xe. Ban đêm xe tăng hành quân, ban ngày nghỉ ngơi, bảo dưỡng. Nhân dân các dân tộc Paco, Vân Kiều ở Hướng Hóa còn âm thầm giữ bí mật, trinh sát, vận chuyển đạn dược, bình điện, đúng nghĩa xe tăng đi tới đâu, lòng dân theo tới đó. Đến cuối tháng 12 năm 1967, đội hình xe tăng đã tập kết tại Na Bo, Nậm Khang, Lào. Bước sang mùa khô năm 1968, đoàn bắt đầu tiến về làng vây. Để xe tăng vượt được các con sông lớn như Sepol, Sepang Hieng, mỗi lần phải huy động hơn 300 người dân làm đường ngầm, kết bè vận chuyển vật tư. Đặc biệt, xe tăng đi tới đâu, quân và dân đi sau xóa dấu bánh xích tới đó, quyết không để lộ dù chỉ một manh mối cho đối phương. Trước giờ nổ súng vào căn cứ làng vây, nhiều chiến sĩ công binh đã ngã xuống khi mở đường gỡ mìn cho xe tăng tiến công. Thiếu tướng Lê Xuân Tấu kể lại, đến 21 giờ ngày 6 tháng 2 năm 1968,
phía trước đội hình vẫn còn dày đặc mìn. Lúc ấy, người chỉ huy tổ phá mìn là trung đội phó Bùi Ngọc Dương bị thương rất nặng, nhưng vẫn kiên quyết bám trụ tiếp tục chỉ huy nhiệm vụ. Trong khoảnh khắc sinh tử ấy, ý chí của người lính đã vượt lên trên mọi giới hạn của thể xác. Sau khi đánh giá bãi mìn phía trước chỉ là mìn chống bộ binh, không đủ sức cản xe tăng, Thiếu tướng Lê Xuân Tấu quyết định cho chiếc xe tăng do ông trực tiếp chỉ huy tiên phong húc thẳng qua hàng rào. 23 giờ 30 phút, pháo binh bắn chế áp dữ dội. Ngay sau đó, bộ binh, đặc công và xe tăng quân giải phóng đồng loạt tấn công từ 3 hướng: Nam, Tây Bắc và Đông Bắc. Phát súng đầu tiên vừa vang lên, đối phương mới ngỡ ngàng nhận ra xe tăng đã xuất hiện. Sự bất ngờ khiến họ trở tay không kịp, ông Tấu nhớ lại. Đến 1 giờ 5 phút rạng sáng ngày 7 tháng 2, khu trung tâm làng vây bị chiếm giữ. Phía Mỹ và lực lượng phòng thủ sử dụng súng chống tăng M72 bắn trả dữ dội, nhưng phần lớn đạn trượt mục tiêu hoặc bật ra khi gặp giáp nghiêng của xe tăng PT-76. Đúng kiểu bắn rất quyết liệt, hiệu quả thì tính sau. 2 khẩu pháo không giật 106,7mm kịp bắn hạ được một chiếc PT-76, trước khi lần lượt bị các xe tăng còn lại dùng pháo D-56T bắn hủy hoàn toàn. Từ 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày 7 tháng 2, quân giải phóng đã làm chủ hầu hết các khu vực trong cứ điểm và bắt đầu tổ chức truy quét những ổ đề kháng còn sót lại trong hầm ngầm, công sự. Đến 10 giờ sáng cùng ngày, lá cờ của quân giải phóng miền Nam Việt Nam chính thức tung bay trên cứ điểm làng vây, khép lại một trận đánh mang tính lịch sử. Sự xuất hiện của xe tăng PT-76 đã tạo ra một cú sốc thực sự đối với đối phương. Được xe tăng che chắn phía trước, các mũi đột phá của bộ binh quân giải phóng tiến công nhanh, gọn, chính xác, với mức tổn thất thấp hơn nhiều so với dự kiến. Trong trận đánh này, phần lớn lực lượng quân Mỹ và đồng minh bị loại khỏi vòng chiến hoặc bị bắt. Về phía quân giải phóng, trận đánh ghi nhận 90 chiến sĩ hy sinh, 220 người bị thương, một xe tăng bị phá hủy, một xe tăng bị hư hại, một cái giá không nhỏ cho lần xuất trận đầu tiên của lực lượng tăng, thiết giáp. Trong khi đó, phía Mỹ và lực lượng đồng minh chịu tổn thất rất nặng, 316 người tử trận, trong đó có 7 lính Mỹ, 75 người bị thương, 11 lính Mỹ, 253 người bị bắt sống, có 3 lính Mỹ. Chỉ một số ít lính Mỹ kịp rút về Khe Xanh trong tình trạng hỗn loạn dưới sự yểm trợ gấp gáp của không quân, đúng kiểu rút lui trong danh dự ở tốc độ cao. Chiến thắng làng vây đã mở ra một bàn đạp cực kỳ vững chắc cho quân giải phóng tiến công Khe Xanh. Trận đánh này cũng cho thấy bộ chỉ huy phía Mỹ đã đánh giá sai nghiêm trọng khi cho rằng lực lượng quân giải phóng không thể đưa xe tăng vào chiến trường miền Nam. Thất bại tại làng vây còn phơi bày nhiều hạn chế của vũ khí chống tăng bộ binh Mỹ, khi súng M72 lo bắn nhiều phát nhưng vẫn không thể hạ nổi một chiếc PT-76, một kết quả khiến không ít tướng lĩnh Mỹ phải xem lại toàn bộ giả định chiến trường. Chiến thắng làng vây không chỉ là một trận đánh, nó là phát súng báo hiệu cho cơn bão thực sự đang kéo đến Khe Xanh. Cứ điểm được mệnh danh là pháo đài bất khả xâm phạm của Mỹ giờ đây đã hoàn toàn bị đặt trong thế bị bao vây, uy hiếp từ mọi hướng. Sau làng vây, xe tăng đã lộ diện, thế trận đã xoay chiều và áp lực dồn lên Khe Xanh chưa từng lớn đến như vậy. Phía Mỹ hiểu rõ, nếu Khe Xanh thất thủ, hậu quả chiến lược sẽ không thể đo đếm. Sau khi làng vây thất thủ, cụm cứ điểm Tà Cơn rơi hoàn toàn vào thế bị cô lập giữa lòng chảo Khe Xanh. Sức ép liên tục trên toàn tuyến đường 9 Khe Xanh khiến Bộ Tư lệnh Quân đội Hoa Kỳ tại miền Nam thực sự lo ngại về diễn biến tiếp theo của chiến dịch. Tướng Westmoreland khi đó vẫn đang tại nhiệm, lập tức bay từ Sài Gòn ra Đà Nẵng để triệu tập khẩn cấp các chỉ huy thủy quân lục chiến và lục quân tại vùng một chiến thuật nhằm bàn phương án ứng phó. Không dừng ở đó, Mỹ còn thiết lập ngay một sở chỉ huy dã chiến tại Phú Bài, Huế để trực tiếp điều hành chiến trường. Về lực lượng, khu vực đường 9, Khe Xanh lúc này đã có tới 43 tiểu đoàn chủ lực, gồm 25 tiểu đoàn Mỹ và 18 tiểu đoàn quân lực Việt Nam Cộng Hòa, tổng cộng khoảng 69.500 quân, trong đó gần 41.000 lính Mỹ. Một con số đủ cho thấy mức độ ưu tiên của chiến trường này với phía Mỹ thời điểm đó. Đến thời điểm này, mặt trận đường 9 Khe Xanh đã cơ bản hoàn thành nhiệm vụ, thu hút và giữ chân một phần quan trọng lực lượng cơ động chiến lược của Mỹ. Điều đó tạo điều kiện cho toàn miền Nam triển khai đòn tiến công Mậu Thân. Điển hình như tại Huế, khi quân Mỹ bị điều động ra đường 9, quân giải phóng chỉ trong vài ngày đã kiểm soát tới 90% thành phố. Đợt 1 của chiến dịch đường 9 Khe Xanh tạm khép lại, nhưng rõ ràng câu chuyện chưa thể kết thúc. Làng vây vừa sụp đổ, xe tăng PT-76 lần đầu xuất hiện, khiến toàn bộ tuyến phòng thủ Mỹ ở phía tây Khe Xanh chao đảo, nhưng đó chưa phải cao trào.
Chỉ ít ngày sau, hơn 6.000 lính Mỹ tại Khe Xanh bắt đầu rơi vào một cái bẫy còn nguy hiểm hơn, bị vây lấn, bị cắt tiếp tế và bị pháo kích liên tục, ngày đêm không nghỉ. Có những ngày, hơn 15.000 quả đạn pháo trút xuống một khu vực chỉ rộng vài chục km vuông. B-52 xuất kích liên tục, trực thăng vừa hạ cánh, đã trúng đạn. Khe Xanh lúc này không còn là căn cứ, nó trở thành một lòng chảo lửa, nơi mỗi giờ trôi qua đều có thể quyết định số phận của cả một chiến dịch. Và trong video này chúng ta sẽ cùng theo dõi quân giải phóng đã siết chặt vòng vây Khe Xanh như thế nào và vì sao nước Mỹ bắt đầu lo sợ về một Điện Biên Phủ thứ hai. Đợt 1 của chiến dịch Đường 9, Khe Xanh khép lại. Dù chịu không ít tổn thất, quân giải phóng vẫn tạo nên bất ngờ khi gây thiệt hại lớn hơn cho lực lượng liên quân do Mỹ đứng đầu. Ác liệt là vậy, nhưng nếu so với cường độ dữ dội của các đợt tổng công kích tiếp theo, thì đợt một lúc này vẫn chỉ được xem là màn khởi động có tính chất xã giao. Sau những trận đánh căng thẳng tại các cứ điểm Động Chi, Hướng Hóa, Cam Lộ, cộng thêm thất bại nặng nề ở Làng Vây, cụm cứ điểm Khe Xanh của Mỹ dần bị đẩy vào thế cô lập. Để giữ bằng được Khe Xanh, ngoài hỏa lực hạng nặng bố trí trong căn cứ, Mỹ còn đẩy mạnh sử dụng pháo binh từ các khu vực lân cận, cùng không quân các loại, kể cả máy bay B-52, nhằm chi viện ở mức tối đa. Có những ngày, pháo binh liên quân bắn ra hơn 15.000 quả đạn, máy bay chiến thuật xuất kích oanh tạc hơn 300 lần. Sức công phá dữ dội đến mức người dân Lào ở bên kia biên giới cách chiến trường hàng chục cây số, khi đang làm ruộng cũng phải giật mình vì tiếng nổ dội về không ngớt. Chỉ một ngày sau khi đợt 1 kết thúc, vào ngày 8 tháng 2 năm 1968, để bảo đảm kế hoạch vây lấn hướng Tây đạt hiệu quả cao nhất, Bộ Tư lệnh Mặt trận Quân giải phóng lập tức điện khẩn cho Sư đoàn 304 và Sư đoàn 325 gấp rút chuẩn bị đầy đủ lực lượng và phương tiện. Cũng trong sáng hôm đó, vào lúc 9 giờ, lực lượng đặc công đoàn 126 mở màn đợt 2 bằng một trận phục kích táo bạo vào tàu vận tải Mỹ, đánh chìm 4 chiếc tàu chở theo hàng chục nghìn tấn đạn dược. Một cú đánh được ví như bẻ gãy mắt xích tiếp tế ngay từ đầu chiến dịch. Đến ngày 10 tháng 2 năm 1968, với sự nỗ lực liên tục, Trung đoàn 9 và 66, Sư đoàn 304, Trung đoàn 95C và 101D, Sư đoàn 325, cùng bộ đội địa phương Hướng Hóa đã xây dựng được 13 trận địa vây lấn bao quanh căn cứ Khe Xanh. Chiến thuật vây lấn từng mang lại thắng lợi tại Điện Biên Phủ nay được vận dụng trở lại, lần này là trong một cuộc đối đầu hoàn toàn mới. Trong khi đó, không quân Mỹ liên tục tìm cách phát hiện và phá hủy các vị trí đặt pháo hạng nặng của quân giải phóng. Để đối phó, ta áp dụng chiến thuật phân tán trận địa, mỗi khẩu đội pháo cách nhau từ 100 đến 300 mét, thậm chí có nơi lên tới 800 mét. Mỗi vị trí đều có công sự trú ẩn sẵn sàng kéo pháo vào che chắn sau khi bắn. Xung quanh các trận địa pháo là hệ thống phòng không dày đặc. Quân giải phóng bố trí số lượng lớn pháo 105 ly và súng cối trong bán kính hơn 3 km quanh căn cứ Khe Xanh. Phần lớn rocket được phóng từ cao điểm 881 Bắc, nơi đã được kiểm soát từ trước. Trong khi đó, các khẩu trọng pháo 122 và 130 ly được bố trí xa hơn, tại đồi 305, trong các hang đá và sườn núi cơ dốc, sát biên giới Lào. Từ những vị trí này, pháo binh quân giải phóng hoàn toàn có thể vươn tới căn cứ Mỹ. Ở chiều ngược lại, pháo của thủy quân lục chiến Mỹ chủ yếu là loại 105 ly, lại không đủ tầm bắn để đáp trả. Những khẩu pháo hạng nặng cỡ lớn M107, 175 ly tuy có uy lực mạnh, nhưng lại được bố trí ở Tà Cơn và Cam Lộ, nên cũng không thể với tới các trận địa pháo của ta. Dù Mỹ vẫn còn lợi thế về không quân, nhưng việc triển khai trận địa pháo của quân giải phóng được thực hiện vô cùng bí mật, ngụy trang kỹ lưỡng. Vì vậy, trong suốt chiến dịch, không quân Mỹ không thể dập tắt hoàn toàn được hỏa lực pháo binh của đối phương. Vì Khe Xanh là cụm cứ điểm phòng ngự cực kỳ kiên cố, mạnh bậc nhất của Mỹ tại miền Nam, nên nếu tấn công trực diện ngay từ đầu thì chẳng khác nào lao thẳng vào bức tường bê tông cốt thép. Hà Nội vì thế đã lựa chọn một phương án tỉnh táo và thực tế hơn. Đánh các cứ điểm ngoại vi, vây ép từ ngoài vào trong, buộc đối phương phải đưa quân ra giải tỏa, từ đó tạo điều kiện giao chiến ngoài công sự, vừa gây tổn thất cho đối phương, vừa giảm thiểu thương vong cho bộ đội. Ngay từ những ngày đầu của đợt 2, nhiều trận đánh căng thẳng đã nổ ra. Tiêu biểu là ngày 9 tháng 2, khi một trận kịch chiến dữ dội diễn ra tại cao điểm 64. Quân Mỹ được trực thăng và máy bay ném bom yểm trợ tổ chức phản kích quyết liệt vào một tiểu đoàn thuộc Trung đoàn 101D quân giải phóng đang chốt giữ. Hai bên đôi công không hề dè chừng. Và kết quả là lực lượng Mỹ bị đánh bật ra,
chịu thương vong 53 lính thủy quân lục chiến, trong đó 26 binh sĩ tử trận, 27 người bị thương. Tuy nhiên, để giữ được cao điểm 64, quân giải phóng cũng phải chịu tổn thất lớn hơn, với 129 thương vong, trong đó 58 cán bộ, chiến sĩ đã hy sinh, 71 người khác bị thương. Một cái giá đắt, nhưng đổi lại là thế trận vây ép ngày càng siết chặt. Cùng thời điểm đó, Trung đoàn 9 tổ chức vây lấn trực tiếp trên hai hướng Đông, Đông Nam và Tây, Tây Nam. Các trung đoàn 95 và 101D bao vây vòng ngoài trên các cao điểm phía Bắc như 845, 852 và 550. Chỉ trong thời gian ngắn, hệ thống trận địa vây lấn được hình thành khá hoàn chỉnh. Công sự có nắp, chiến hào liên hoàn, giao thông hào nối tiếp. Đặc biệt, quân giải phóng còn đào được 2 tuyến giao thông hào dài tới 5 km, nối từ các chốt tiền phương ra phía nam đường 9. Hỏa lực được bố trí chặt chẽ, có khả năng khống chế trực tiếp sân bay Khe Sanh. Và một trong những nỗi ám ảnh lớn nhất với phía liên quân lúc này chính là các xạ thủ bắn tỉa trang bị kính ngắm hồng ngoại. Họ áp sát tận hàng rào căn cứ, đào công sự bí mật phục kích cả ngày lẫn đêm, khiến lính Mỹ có cảm giác ban ngày đã lo, ban đêm còn lo hơn. Ngoài hỏa lực trực tiếp của các trung đoàn tiền phương khi giao tranh nổ ra, hàng loạt pháo hạng nặng cấp sư đoàn của quân giải phóng còn chi viện mạnh mẽ từ phía sau. Khi hệ thống trận địa đã được xây dựng tương đối hoàn chỉnh, hỏa lực súng cối cùng đại liên 12,7 ly bắt đầu khống chế sân bay và không phận khu vực, khiến máy bay Mỹ gặp vô vàn khó khăn trong việc hạ cánh tiếp tế. Hoạt động đi lại trong căn cứ Khe Sanh cũng bị hạn chế rõ rệt. Nhiều binh sĩ Mỹ trúng hỏa lực từ các tay bắn tỉa quân giải phóng, trong khi các mũi đào hào vây lấn ngày càng tiến sâu, có mũi đã vượt qua tới lớp hàng rào thứ 3 của Mỹ. Ngày 10 tháng 2, gần như toàn bộ binh sĩ Hoa Kỳ tại Khe Sanh rơi vào trạng thái căng thẳng tột độ, khi một chiếc C-130 của thủy quân lục chiến trúng đạn, buộc phải hạ cánh khẩn cấp khiến 8 binh sĩ Mỹ thiệt mạng. Thời điểm đó, phía Mỹ không hề biết rằng quân giải phóng đã rút bớt khoảng 1/3 lực lượng tại Khe Sanh để cơ động sang chiến trường Huế. Nếu biết điều này sớm hơn, có lẽ tinh thần binh lính Mỹ đã được trấn an phần nào, nhưng đáng tiếc điều đó đã không xảy ra. Trong các cứ điểm, nỗi lo thiếu tiếp viện ngày càng đè nặng, thương binh không thể chuyển đi kịp thời, điều kiện sinh hoạt xuống thấp nghiêm trọng. Có thể nói, mục tiêu kìm chân quân đội Mỹ tại Khe Sanh của quân giải phóng về cơ bản đã đạt hiệu quả rõ rệt. Bước sang ngày 11 tháng 2, thêm một tin xấu nữa giáng xuống phía quân đội Hoa Kỳ. Trong 2 chiếc C-130 đáp xuống Khe Sanh, một chiếc trúng đạn pháo và phát nổ, khiến toàn bộ 6 thành viên phi hành đoàn thiệt mạng. Chiếc còn lại bị hư hại nặng, phải sửa chữa khẩn cấp rồi bay về Đà Nẵng trong tình trạng cầu may. Từ sau sự cố này, máy bay vận tải Mỹ không còn dám hạ cánh xuống Khe Sanh, buộc phải chuyển sang thả hàng bằng dù, khiến một lượng lớn vật tư bị hư hỏng khi tiếp đất. Không chỉ tiếp tế cho lòng chảo Khe Sanh, việc tiếp vận cho các cao điểm xung quanh cũng mang tính sống còn. Bởi nếu để quân giải phóng kiểm soát trọn vẹn các ngọn đồi này, họ hoàn toàn có thể khống chế trực tiếp trung tâm căn cứ với độ chính xác rất cao. Trước sức ép đó, Mỹ phải huy động hàng trăm lượt trực thăng mỗi ngày để yểm trợ và tiếp tế cho các ngọn đồi. Một cuộc đua hậu cần căng thẳng không kém gì ngoài mặt trận. Quân giải phóng siết chặt vòng vây đến mức việc tắm giặt của lính Mỹ cũng phải trông chờ vào nước thả từ trực thăng. Một sĩ quan quân giải phóng sau này viết trong hồi ký: "Chúng tôi vượt hàng trăm cây số đường rừng chỉ với vài bi đông nước, còn lính Mỹ thì có trực thăng tiếp đức chỉ để tắm giặt. Nhìn cảnh đó, tôi tin rằng nếu kiên trì, chúng tôi sẽ giành phần thắng." Nắm được quy luật hoạt động của trực thăng, quân giải phóng bố trí các khẩu đội súng máy 12,7 ly phục kích ngay tại các điểm thả hàng. Chỉ trong vòng 2 tuần, hàng chục trực thăng Mỹ bị bắn rơi. Riêng đơn vị súng máy 12,7 ly bố trí tại sân bay Tà Cơn đã hạ tới 17 chiếc UH-1A. Đáng chú ý nhất là xạ thủ Nguyễn Văn Lương, người được xem là cao thủ phòng không mùa giải 1968, với 7 trực thăng bị bắn hạ, một con số khiến phía đối phương thực sự choáng váng. Dĩ nhiên, Mỹ cũng không phải tay vừa. Họ huy động lượng lớn máy bay ném bom yểm trợ cho các đợt tiếp vận, khiến nhiều đơn vị pháo phòng không của quân giải phóng chịu tổn thất đáng kể. Một số trận địa bị phá hủy, nhờ đó việc tiếp tế cho các cao điểm của Mỹ tạm thời bớt căng thẳng hơn trước. Mục tiêu sống còn của Mỹ lúc này là phải đánh bật đối phương khỏi Khe Sanh, vì vậy họ liên tục tăng cường hỏa lực pháo binh và không quân. Chỉ tính từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 3 tháng 3 năm 1968, không quân Mỹ, bao gồm cả pháo đài bay B-52, đã trút xuống khu vực này gần 115.000 tấn bom, tương đương lượng bom Mỹ từng ném xuống toàn bộ nước Nhật trong cả năm 1945. Không chịu đứng ngoài cuộc chơi, pháo binh Mỹ trong căn cứ Khe Sanh cùng các trận địa từ Kazon và Rotbai cũng dội xuống tới 159.000 quả đạn pháo vào một khu vực chỉ rộng 32 km vuông quanh Khe Sanh,
tạo nên những bão lửa dữ dội bậc nhất chiến trường, được xếp vào hàng những trận hỏa lực khốc liệt trong lịch sử chiến tranh thế giới. Để đối phó với hỏa lực khổng lồ ấy, quân giải phóng lựa chọn một phương án tưởng như thô sơ nhưng hiệu quả đến không ngờ. Đó chính là hệ thống chiến hào, từng làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ huyền thoại năm 1954. Chính phía Mỹ cũng phải thừa nhận một thực tế rất đắt đỏ. Muốn phá hủy chỉ 30 mét giao thông hào, họ phải bắn tới 1.000 viên đạn pháo mà chỉ gây thương vong được vài lính đối phương. Tuy nhiên, điều gì đến cũng phải đến. Trước sức mạnh áp đảo của Mỹ, lực lượng được đánh giá vượt trội gấp nhiều lần so với quân đội Pháp tại Điện Biên Phủ, thiệt hại của quân giải phóng bắt đầu gia tăng nhanh chóng. Mỗi ngày, các đơn vị phải sửa chữa và đào lại từ 40 đến 50% hệ thống chiến hào, có ngày cao điểm phải phục hồi tới 70% công sự trận địa. Cùng với thiệt hại về vật chất, tổn thất tại tuyến đầu cũng ngày một lớn, ước tính ít nhất 200 cán bộ chiến sĩ mỗi tuần. Số người bị thương lên tới hàng nghìn, chủ yếu do các loại vũ khí sát thương mạnh như bom bi, bom napalm, pháo cỡ lớn và đạn chùm. Vì vậy, lực lượng bị thương liên tục phải đưa về tuyến sau để phẫu thuật và điều trị. Dù chịu tổn thất không nhỏ, tinh thần chiến đấu của quân giải phóng vẫn duy trì ở mức rất cao. Các mũi vây lấn không những không dừng lại mà còn tiếp tục được mở rộng. Nhận thấy chỉ dựa vào không quân và pháo binh là chưa đủ, phía Mỹ buộc phải tổ chức nhiều đợt phản kích mạnh từ trong căn cứ đánh ra, nhằm giành lại một số chốt trọng yếu. Hàng loạt trận giao tranh vô cùng quyết liệt đã xảy ra. Đơn cử như ngày 25 tháng 2, một trung đội thuộc đại đội B, tiểu đoàn 1/26 của Mỹ gần như bị đánh tê liệt hoàn toàn. Ở chiều ngược lại, quân giải phóng cũng chịu tổn thất hàng chục chiến sĩ trong trận đánh ngắn ngủi nhưng khốc liệt ấy. Những cuộc đụng độ kiểu ăn miếng trả miếng như vậy liên tiếp diễn ra với mật độ dày đặc, khiến thương vong chung của cả hai phía đều ở mức rất nặng nề. Kết hợp với vây lấn, quân giải phóng liên tục tổ chức pháo kích nhằm tiêu hao sinh lực đối phương. Đỉnh điểm là ngày 23 tháng 2, một trận pháo kích dữ dội đánh trúng kho đạn lớn trong căn cứ, gây 63 thương vong cho phía Mỹ, trong đó có ít nhất 12 binh sĩ thiệt mạng. Song song với đó, lực lượng bắn tỉa vẫn hoạt động suốt ngày đêm, khiến tinh thần binh lính trong căn cứ luôn ở trạng thái căng thẳng cao độ. Để đối phó, phía Mỹ sử dụng bom napalm nhằm triệt phá các khu vực nghi có bắn tỉa ẩn náu. Tuy nhiên, quân giải phóng lập tức thay đổi chiến thuật, chuyển sang đào hầm ngụy trang kín đáo, một cách thích nghi nhanh gọn khiến đối phương tiếp tục gặp không ít khó khăn. Với những ký ức ám ảnh trong quãng thời gian bị vây hãm ở Khe Xanh, cựu binh Mỹ John Scott Jones từng chia sẻ: "Chúng tôi phải co cụm trong những hầm trú ẩn chật hẹp, hứng chịu pháo kích liên tục từ đối phương. Rất nhiều đồng đội đã hy sinh hoặc bị thương. Đó thực sự là quãng thời gian khủng hoảng. Chúng tôi thiếu nước, thiếu lương thực, chỉ biết cầm cự từng ngày và cầu mong có thể sống sót trở về với gia đình." Sau hơn một tháng bị bao vây, số phận của hơn 6.000 binh sĩ Mỹ tại Khe Xanh rơi vào tình thế vô cùng ngặt nghèo. Thế nhưng, vào thời điểm đó, giao tranh ác liệt vẫn diễn ra trên khắp chiến trường miền Nam, khiến phía Liên quân chưa thể lập tức mở chiến dịch giải tỏa cho Khe Xanh. Ngày 24 tháng 2, Hoa Kỳ khởi động chiến dịch Sierra, còn được gọi với cái tên không chính thức là Super Gaggle, bởi quy mô huy động không quân được xem là đập búa không tiếc tay. Chiến dịch tập trung đánh phá các trận địa pháo của quân giải phóng quanh Khe Xanh bằng khí ga, khói, đạn pháo công suất lớn và bom napalm. Song song với đó, Mỹ tranh thủ sử dụng trực thăng vận tải để thả tiếp tế cho căn cứ và các cao điểm phòng thủ. Ở mặt trận đường thủy, sáng ngày 1 tháng 3 năm 1968, trên sông Hiếu, du kích xã Do Hà, Do Cam, bộ đội địa phương Cam Lộ, Trung đoàn 270 phối hợp cùng đặc công đoàn 126 tổ chức phục kích, đánh trúng 7 tàu vận tải cỡ lớn của Mỹ, làm hư hại thêm 5 chiếc khác. Trận đánh này được ví như một bạch đằng trên sông Hiếu, khiến tâm lý phía Liên quân càng thêm dao động. Đến giữa tháng 3 năm 1968, Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng dự kiến
Nếu đến cuối tháng 3 đối phương vẫn chưa tổ chức giải tỏa, ta sẽ chủ động đánh chiếm một bộ phận cứ điểm tiền tuyến để gia tăng sức ép. Nhiệm vụ quan trọng này được giao cho tiểu đoàn 3, trung đoàn 9, và rồi, điều gì đến cũng đã đến. Ngày 22 tháng 3 năm 1968, Quân Giải phóng chính thức ra quyết định đánh chiếm cụm căn cứ tiền trạm ở phía đông sân bay Tà Cơn. 23 giờ 30 phút đêm hôm đó, pháo binh Quân Giải phóng đồng loạt nổ súng vào sở chỉ huy cụm phòng ngự Tà Cơn, tập trung áp chế các trận địa pháo, súng cối và hỏa lực bắn thẳng của đối phương, mở đường cho bộ đội tiến công. Trận đánh diễn ra vô cùng căng thẳng. Hỏa lực mạnh từ phía đối phương khiến tổ bộc phá mũi xung phong chịu thiệt hại nặng. Nhận thấy việc chiếm giữ cứ điểm trong thời điểm này khó đạt mục tiêu, Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng quyết định tạm dừng tiến công, rút về tuyến chốt để củng cố lực lượng. Theo nhiều tài liệu, Quân Giải phóng chịu tổn thất ít nhất 57 cán bộ, chiến sĩ, số bị thương trong đêm lên tới hàng trăm người. Phía Mỹ cũng ghi nhận khoảng 100 binh sĩ bị loại khỏi vòng chiến tại khu vực phía đông sân bay Tà Cơn. Dù không đạt được mục tiêu chiếm cứ điểm, nhưng đòn tiến công này đã gây sức ép tâm lý rất lớn lên đối phương. Hãng tin AP khi đó phải thừa nhận, sống ở Khe Sanh lúc này chẳng khác nào ngồi trên một chiếc ghế điện, một cách ví von đủ để thấy áp lực nặng nề đến mức nào. Xét riêng về hiệu quả pháo binh, hỏa lực của Quân Giải phóng tiếp tục được thể hiện rõ rệt. Tính từ đầu chiến dịch đến cuối tháng 3 năm 1968, hai trung đoàn pháo binh của Quân đội Nhân dân Việt Nam chịu thương vong 185 pháo thủ, các đơn vị pháo phòng không tổn thất thêm 88 người. Trong khi đó, hơn 9.400 viên đạn pháo và súng cối được bắn ra, trong đó có khoảng 3.800 viên đạn pháo 122 ly, gây thiệt hại đáng kể cho lực lượng đối phương, với gần 2.000 binh sĩ bị thương vong. Để giảm áp lực, ngày 30 tháng 3 năm 1968, hai tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ cùng hai đại đội quân lực Việt Nam Cộng Hòa được tăng cường yểm trợ, tổ chức một cuộc phản kích lớn vào trận địa chốt số 3 của đại đội 6, tiểu đoàn 2, trung đoàn 9 Quân Giải phóng. Mục tiêu của phía liên quân là phải chiếm bằng được chốt này. Tuy nhiên, sau gần 5 giờ giao tranh liên tục, họ bị đánh bật ra khỏi trận địa. Phía liên quân ghi nhận 112 binh sĩ bị loại khỏi vòng chiến, trong đó có ít nhất 12 lính Mỹ tử trận. Đây cũng được xem là một trong những lần cuối cùng quân Mỹ tổ chức phản kích quy mô lớn từ căn cứ Khe Sanh. Sau đó, thế trận ngày càng nghiêng về thế phòng thủ bị động. Đến thời điểm này, cả Tổng thống Johnson lẫn Quốc hội Mỹ đều thực sự lo lắng cho gần 6.000 binh sĩ Mỹ đang bị vây chặt tại Khe Sanh. Không chỉ riêng Washington, mà gần như cả thế giới cũng nín thở theo dõi từng diễn biến tại thung lũng này. Nỗi ám ảnh về một Điện Biên Phủ thứ hai treo lơ lửng trên bàn làm việc của Nhà Trắng. Và cuối cùng, Tổng thống Johnson buộc phải đi đến một quyết định quan trọng, ưu tiên điều động một lực lượng cực mạnh để giải vây Khe Sanh, một kênh bạc lớn, không chỉ về quân sự mà cả về uy tín chính trị. Lúc này, giai đoạn 2 cơ bản khép lại, chiến dịch chính thức bước sang giai đoạn 3, giai đoạn mang tính sống còn đối với toàn bộ cứ điểm Khe Sanh. Khe Sanh, nơi người Mỹ từng tin rằng họ đang nắm trong tay mọi lợi thế, hỏa lực mạnh nhất, trực thăng nhiều nhất và một siêu cứ điểm được cho là không thể công phá. Nhưng chỉ sau vài tuần, niềm tin ấy bắt đầu rạn nứt, bom đạn trút xuống dày đặc hơn, tiếp tế ngày càng khó khăn. Và mối đe dọa lớn nhất lúc này không chỉ là pháo kích, mà là cảm giác bị cô lập hoàn toàn giữa núi rừng Trường Sơn. Sau khi hai giai đoạn đầu của chiến dịch Đường 9, Khe Sanh khép lại, cả hai bên đều chịu tổn thất rất nặng. Hàng chục trận đánh lớn nhỏ liên tiếp đã đẩy chiến trường Quảng Trị vào trạng thái căng thẳng chưa từng có. Việc Quân Giải phóng kiểm soát phần lớn các cứ điểm xung quanh khiến Khe Sanh gần như bị cô lập. Tiếp tế gián đoạn, tinh thần binh sĩ Mỹ suy giảm rõ rệt, trong khi quyết tâm của các đơn vị Quân Giải phóng ngày càng được củng cố. Sự đối lập ấy thể hiện rất rõ. Nếu đầu chiến dịch, quân đội Hoa Kỳ bước vào Khe Sanh với sự tự tin cao độ, thì đến cuối tháng 3 năm 1968, tinh thần ấy đã tụt dốc nhanh đến mức chính những người trong cuộc cũng không kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Tính đến hết tháng 3 năm 1968, Quân Giải phóng về cơ bản đã đạt được mục tiêu chiến lược quan trọng, kìm chân một lực lượng lớn quân Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa tại khu vực rừng núi Quảng Trị. Điều này gián tiếp tạo điều kiện thuận lợi cho đợt 1 của tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968, đặc biệt tại các đô thị trọng điểm. Tuy nhiên, bước sang tháng 3, thời tiết tại Khe Sanh dần khô ráo, ít mưa, không quân và hỏa lực Mỹ bắt đầu phát huy ưu thế mạnh hơn. Trước tình hình đó, Quân Giải phóng buộc phải giảm dần cường độ vây hãm, điều chỉnh thế trận để bảo toàn lực lượng.
Giai đoạn này cũng khép lại đợt 1 của sự kiện Mậu Thân 1968. Ngày 1 tháng 4 năm 1968, ngày cá tháng 4, một ngày mà nhiều nơi trên thế giới thi nhau nói dối, nhưng tại Khe Sanh, người Mỹ bắt đầu một kênh bạc rất thật. Đúng ngày 1 tháng 4 năm 1968, theo mật lệnh trực tiếp của Tổng thống Lyndon Johnson, quân đội Hoa Kỳ chính thức phát động chiến dịch Pegasus, ngựa bay, nhằm giải tỏa siêu cứ điểm Khe Sanh đang bị vây chặt suốt nhiều tuần liền. Để thực hiện nhiệm vụ này, Mỹ tung vào chiến trường sư đoàn không kỵ số 1, một trong những lực lượng cơ động tinh nhuệ và đắt giá nhất của lục quân Hoa Kỳ thời điểm đó. Sư đoàn gồm 3 lữ đoàn, mỗi lữ đoàn 3 tiểu đoàn, mỗi tiểu đoàn từ 800 đến 1.000 quân. Ngoài bộ binh, lực lượng này còn được tăng cường pháo binh, trinh sát, trực thăng vũ trang và máy bay vận tải. Tổng cộng, sư đoàn không kỵ số 1 sở hữu tới 439 máy bay, chủ yếu là trực thăng. Chưa dừng lại ở đó, Mỹ còn huy động thêm chiến đoàn dù số 3 và một tiểu đoàn pháo 105 ly của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tính chung, cánh quân giải tỏa lên tới gần 16.000 binh sĩ, đi kèm hàng nghìn phương tiện và hỏa lực mạnh chưa từng có. Với sức cơ động và hỏa lực như vậy, sư đoàn không kỵ số 1 được xem là con át chủ bài của quân đội Hoa Kỳ. Ngay khi nắm được thông tin Mỹ mở chiến dịch Pegasus, Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam lập tức điều chỉnh lực lượng. Sư đoàn 308 được tăng cường cho mặt trận Khe Sanh, trong khi sư đoàn 325 được rút ra để cơ động chi viện các chiến trường khác. Trong đó, Trung đoàn 9 của sư đoàn 325 tăng cường cho mặt trận B3 Tây Nguyên. Trung đoàn 101D và Trung đoàn 915C được điều vào mặt trận B2, trải dài từ Ninh Thuận đến tận Cà Mau. Việc cả hai phía liên tục tung vào chiến trường những đơn vị tinh nhuệ nhất cho thấy một điều rất rõ ràng. Cả Mỹ và Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đều đã sẵn sàng chơi sát ván trong đợt giao chiến thứ 3 tại mặt trận Đường 9, Khe Sanh năm 1968. Từ đây, chiến trường Khe Sanh bước sang một giai đoạn mới, quy mô lớn hơn, quyết liệt hơn và mang tính sống còn đối với cả hai bên. Sáng ngày 1 tháng 4 năm 1968, bầu trời Khe Sanh rung chuyển dữ dội. Không quân Mỹ mở màn giai đoạn giao chiến thứ 3 bằng 15 đợt ném bom B-52, trút xuống khoảng 450 tấn bom dọc hai bên trục Đường 9. Một lời chào sân nặng nề, thể hiện quyết tâm giải vây Khe Sanh bằng mọi giá. Ngay sau đó, trực thăng Mỹ hoạt động với mật độ dày đặc, một tiểu đoàn không kỵ được đổ xuống khu vực Bồng Nho, Động Cho, Úc Nhi, đồng thời một đại đội pháo binh được không vận thẳng vào Khe Sanh. Chỉ riêng trong ngày 1 tháng 4, Mỹ tổ chức 147 lượt xe vận tải đưa đạn dược, vật tư từ Tân Lâm lên Cà Lu, cho thấy áp lực tiếp tế vẫn vô cùng lớn. Sang ngày 2 tháng 4, các đợt B-52 tiếp tục oanh tạc khu vực Đông Nam Khe Sanh. Đến 14 giờ 30 phút, trực thăng Mỹ đổ 2 tiểu đoàn. Một xuống phía đông Làng Cát, một xuống khu vực Cà Lu. Sau khi chiếm được bãi đáp, tiểu đoàn 1/5 không kỵ nhanh chóng cơ động về hướng đồn Pháp cũ, một vị trí chiến thuật quan trọng. Tuy nhiên, tại đây họ đụng độ trực tiếp với một tiểu đoàn quân giải phóng đang phòng ngự, trận đánh diễn ra ác liệt ở cự ly gần. Hai bên giằng co quyết liệt bằng hỏa lực mạnh. Kết quả, tiểu đoàn 1/5 không kỵ chịu thiệt hại nặng, trong đó tiểu đoàn trưởng, Trung tá Ranco, đã thiệt mạng. Tiểu đoàn 2/5 không kỵ được lệnh tiến vào chi viện, tuy nhiên, quân giải phóng cũng chủ động rút khỏi khu vực bởi tổn thất trong cuộc đụng độ với một đơn vị không kỵ thiện chiến của Mỹ là không nhỏ. Ngày 3 tháng 4 năm 1968, Mỹ tiếp tục gia tăng sức ép, khoảng 200 lượt trực thăng được huy động, đổ lữ đoàn 1 không kỵ xuống các khu vực Pa Ca, Làng Con, cao điểm 420 và Cô Nhôm, từng bước mở rộng hành lang giải tỏa. Sáng ngày 4 tháng 4, mục tiêu tiếp theo là cao điểm 471, vị trí then chốt có khả năng khống chế toàn bộ khu vực Tây Nam Tà Cơn. Pháo binh và không quân Mỹ bắn phá liên tục nhiều giờ, sau đó tung tiểu đoàn 1, Trung đoàn 9 thủy quân lục chiến tiến chiếm các mỏm 3, 4 và 5 tại Động Ché Riêng. Tại đây, họ vấp phải sự kháng cự quyết liệt của đại đội 7, tiểu đoàn 2, Trung đoàn 9 quân giải phóng, cùng một phân đội của tiểu đoàn 9, Trung đoàn 66. Cuộc chiến giằng co suốt cả ngày, hai bên liên tục phản kích qua lại mà không bên nào giành được ưu thế rõ rệt. Chỉ riêng một quả đồi nhỏ này, quân Mỹ chịu 66 thương vong, trong khi quân giải phóng cũng tổn thất khoảng 80 cán bộ, chiến sĩ. Trước sự kháng cự quyết liệt, Bộ Chỉ huy Mỹ buộc phải điều chỉnh phương án. Họ tiếp tục dùng trực thăng đổ thêm một tiểu đoàn không kỵ xuống các mỏm 3 và 4 tại Động Ché Riêng, quyết tâm chiếm cao điểm 471 để mở rộng bàn đạp giải tỏa Khe Sanh. Cuộc đối đầu tại Đường 9,
Khe xanh lúc này đã bước sang một giai đoạn mới, quy mô lớn hơn, hỏa lực mạnh hơn và mức độ tổn thất cũng ngày càng khốc liệt. Sau khi phán đoán tình hình, đêm ngày 5 tháng 4 năm 1968, quân giải phóng bất ngờ tổ chức tập kích khu đồn trú của quân Mỹ tại Mòm 2, Động Ché Riêng. Yếu tố bất ngờ phát huy hiệu quả, phía Mỹ tổn thất 29 binh sĩ, trong khi quân giải phóng thương vong khoảng 20 cán bộ, chiến sĩ. Cũng trong ngày 5 tháng 4, tại khu vực cao điểm 400, tiểu đoàn 4, trung đoàn 24 quân giải phóng mở đòn tiến công bất ngờ, loại khỏi vòng chiến gần 100 lính không kỵ Mỹ. Phía Mỹ sau đó phản kích dữ dội bằng hỏa lực vượt trội. Theo ước tính của phía Mỹ, quân giải phóng trong các trận này có thể chịu từ 90 đến 120 thương vong, cho thấy cái giá rất lớn của những đòn đánh áp sát. Tại khu vực Làng Khoai, tiểu đoàn 3 quân giải phóng được giao nhiệm vụ lập chốt chặn, cắt đường tiếp viện của quân Mỹ, tiếp tục siết chặt áp lực lên cánh quân giải tỏa. Lực lượng giữ chốt lúc này chỉ vỏn vẹn 20 cán bộ, chiến sĩ, do Nguyễn Văn Bình, tham mưu trưởng tiểu đoàn và Bùi Ngoãn, đại đội phó đại đội 11 trực tiếp chỉ huy. Sáng ngày 4 tháng 4 năm 1968, sau nhiều giờ pháo binh và trực thăng vũ trang Mỹ bắn phá dữ dội, một tiểu đoàn Mỹ chia làm 2 mũi mở cuộc tiến công, 5 đợt xung phong liên tiếp đều bị chặn đứng ngay trước chốt. Theo phía quân giải phóng, đơn vị phòng ngự tổn thất 10 trên 20 cán bộ, chiến sĩ, trong đó đại đội phó Bùi Ngoãn hy sinh tại trận địa. Tuy nhiên, phía Mỹ cũng chịu tổn thất nặng, gần 100 binh sĩ thương vong, đội hình tiến công bị choáng váng và buộc phải chững lại. Khi tuyến phòng ngự phía trước bị phá hủy nghiêm trọng, lực lượng giữ chốt rút về tuyến 2 để tiếp tục cầm cự. Đến ngày 7 tháng 4, trước sức ép hỏa lực ngày càng lớn, đơn vị chủ động rút về phía Nam, hoàn thành nhiệm vụ cầm chân và tiêu hao đối phương. Đầu tháng 4 năm 1968, quanh cụm căn cứ Khe Xanh liên tiếp diễn ra những trận giành giật chốt vô cùng quyết liệt. Tiêu biểu là cao điểm 558, nằm ở phía tây bắc Khe Xanh. Lực lượng quân giải phóng chốt giữ tại đây gồm 2 tiểu đội bộ binh chiếm giữ 2 mỏm đồi, được yểm trợ bởi súng máy phòng không 12,7 mm và một khẩu cối 60 mm phía sau, với hệ thống hầm hào, công sự tương đối vững chắc. Trận chiến trên cao điểm 558 diễn ra suốt 2 ngày, từ 6 đến 7 tháng 4 năm 1968. Nhiều tài liệu gọi đây là kỳ tích 1 chọi 40. 2 tiểu đội quân giải phóng đối đầu với 2 tiểu đoàn Mỹ, cầm chân đối phương suốt 48 giờ liên tục. Theo ghi nhận của quân giải phóng, đã loại khỏi vòng chiến gần 200 binh sĩ Mỹ. Tài liệu phía Mỹ cũng thừa nhận, chỉ riêng ngày đầu tiến công đã có ít nhất 57 binh sĩ thương vong. Tuy vậy, với ưu thế cơ động và hỏa lực áp đảo, quân Mỹ cuối cùng vẫn chiếm được cao điểm 558. Các đơn vị không kỵ tại đây bắt tay được với thủy quân lục chiến trong căn cứ Khe Xanh, tạo thành tuyến kiểm soát liên hoàn. Sau đó, tiểu đoàn 1 trên 9 thủy quân lục chiến Mỹ tiếp tục càn quét khu vực xung quanh, chiếm lại các cao điểm 552 và 861 gần như không gặp kháng cự đáng kể. Về phía quân giải phóng, Bộ Chỉ huy Mặt trận nhận định rõ, không thể chỉ phòng ngự bị động. Bên cạnh nhiệm vụ chặn đánh các mũi giải tỏa quanh Khe Xanh và dọc đường 9, các đơn vị được lệnh chủ động tập kích vào các bãi đổ bộ và khu đóng quân của lực lượng không kỵ Mỹ, mắt xích cơ động then chốt của đối phương. Ở chiều ngược lại, Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa cũng đẩy mạnh càn quét, tận dụng thời điểm quân giải phóng phải phân tán lực lượng. Sáng ngày 7 tháng 4 năm 1968, Chiến đoàn dù số 3, quân lực Việt Nam Cộng Hòa mở cuộc hành quân Lam Sơn 207 nhằm tiến công các đơn vị quân giải phóng quanh khu vực làng vây. 132 trực thăng được huy động, liên tục đổ quân xuống các cao điểm phía tây bắc làng vây cũ. Tuy nhiên, ngay khi lực lượng vừa triển khai, pháo binh quân giải phóng đã kịp thời bắn chặn. Hỏa lực pháo kích chùm thẳng vào đội hình đổ bộ, khiến các tiểu đoàn dù số 2 và số 6 chịu tổn thất nặng ngay từ đầu, chưa kịp xung phong đã phải rút khỏi đội hình chiến đấu. Các tiểu đoàn dù số 3 và số 8 tiếp tục tiến quân, nhưng nhanh chóng bị trung đoàn 24, sư đoàn 304 quân giải phóng chặn đánh liên tục, buộc phải co cụm lên cao điểm 400 để phòng ngự. Cùng ngày, tại các cao điểm 52 và 689, tiểu đoàn 1 trên 9 thủy quân lục chiến Mỹ bất ngờ bị tập kích bằng hỏa lực súng cối, ít nhất 36 binh sĩ Mỹ thương vong, đội hình tác chiến bị xáo trộn nghiêm trọng. Đêm ngày 8 tháng 4, tiểu đoàn 4, trung đoàn 24 quân giải phóng tiếp tục tập kích các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa đang co cụm phòng ngự, nhằm tiêu hao thêm sinh lực và phá vỡ thế ổn định tạm thời. Trận đánh này đặc biệt nghiêm trọng khi thiếu tá Bùi Văn Thạch, tham mưu trưởng chiến đoàn dù số 3 tử trận tại trận địa, khiến tinh thần chiến đoàn dù rơi vào trạng thái căng thẳng và bất ổn. Để mở hành lang an toàn cho các mũi càn quét tiếp theo,
Ngày 10 tháng 4 năm 1968, tiểu đoàn Du số 6, Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, được không kỵ Mỹ yểm trợ, chia làm 3 mũi tiến công đánh chiếm làng vây cũ. Pháo binh liên quân bắn chi viện dữ dội. Tuy nhiên, tại cao điểm 500, phía tây bắc làng vây, tiểu đoàn 7, trung đoàn 66 quân giải phóng vẫn kiên cường bám trụ, tiếp tục biến khu vực này thành điểm nóng mới của chiến trường Khe Xanh. 3 đợt xung phong liên tiếp của tiểu đoàn Du số 6 đều bị đẩy lùi, đội hình tiến công bị bẻ gãy ngay trên sườn đồi. Làng vây một lần nữa chưa thể trở thành chiến thắng trọn vẹn của liên quân và cuộc giằng co quanh Khe Xanh tiếp tục leo thang. Nhằm tạo yếu tố bất ngờ và giành lại thế chủ động, đêm 11 tháng 4 năm 1968, tiểu đoàn 7 quân giải phóng bất ngờ mở cuộc phản công lên cao điểm 500. Kết quả, một đại đội Việt Nam Cộng Hòa bị đánh thiệt hại nặng, một đơn vị khác cũng chịu tổn thất lớn. Tuy nhiên, trước nguy cơ mất điểm cao then chốt, lực lượng yểm trợ Hoa Kỳ lập tức vào cuộc. Không quân, pháo binh được huy động ở mức tối đa, hỏa lực dội xuống liên tục, thậm chí các biện pháp chiến tranh hóa học cũng được sử dụng. Sức ép quá lớn khiến quân giải phóng chịu tổn thất nặng, thương vong lên tới hàng trăm cán bộ, chiến sĩ dày dạn kinh nghiệm, buộc phải rút lui để bảo toàn lực lượng. Trên đà mở rộng kiểm soát, lữ đoàn 1 không kỵ Mỹ tiến công vào làng vây cũ, rồi nhanh chóng chiếm thêm Pa-ca, làng Con, làng Chài và Bi Hiên, đẩy nhiều đơn vị quân giải phóng rời khỏi tuyến phòng ngự. Tuy vậy, những kết quả này không hề dễ dàng. Chỉ trong một tuần giao tranh ác liệt quanh làng vây, liên quân cũng phải trả giá rất lớn. Lữ đoàn Du số 3, Quân lực Việt Nam Cộng Hòa thiệt hại khoảng 40% quân số, tinh thần binh sĩ suy giảm nghiêm trọng và buộc phải rút về Huế để củng cố. Cuộc hành quân Lam Sơn 207 chính thức khép lại. Về phía Hoa Kỳ, chiến dịch Pegasus trên thực tế đã kết thúc từ ngày 8 tháng 4 năm 1968. Washington tuyên bố Khe Xanh đã được giải vây nhưng thực tế trên chiến trường cho thấy một bức tranh khác. Mỹ mới chỉ mở được tuyến tiếp vận từ hướng đông, trong khi 3 mặt còn lại của căn cứ vẫn chịu sức ép lớn. Nói cách khác, Khe Xanh chỉ tạm thời dễ thở hơn, chứ chưa thực sự an toàn. Các trận đánh nhỏ vẫn liên tục nổ ra. Ngày 13 tháng 4 năm 1968, tại cao điểm 881 Bắc, khi tiểu đoàn 3 trên 26 thủy quân lục chiến Mỹ triển khai đội hình tiến công chốt 622 trên địa hình trống trải, toàn bộ đội hình nhanh chóng bị lộ. Nắm bắt thời cơ, tiểu đoàn 8 thuộc trung đoàn 66 quân giải phóng đang ém sẵn ở các vị trí thuận lợi, bất ngờ khai hỏa từ nhiều hướng đánh thẳng vào đội hình Mỹ, loại khỏi vòng chiến hàng chục binh sĩ tinh nhuệ. Chưa dừng lại ở đó, ngày 15 tháng 4, quân giải phóng tiếp tục tập kích bãi đáp của đại đội A, tiểu đoàn 1 trên 9 thủy quân lục chiến Mỹ tại khu vực Tây Nam cao điểm 689. Kết quả, 41 lính Mỹ tử trận, 47 binh sĩ khác bị thương hoặc mất tích. Ngay lập tức, hai đại đội C và D thủy quân lục chiến Mỹ được tung vào chi viện, nhưng vừa tiếp cận trận địa đã tiếp tục trúng hỏa lực tập kích dữ dội, khiến hai đơn vị này gần như bị xóa sổ. Phải nói thẳng một điều, phương án tập kích liên hoàn của quân giải phóng lúc này tỏ ra cực kỳ hiệu quả. Cứ điểm Khe Xanh tiếp tục hứng chịu các đợt pháo kích dữ dội, có những ngày ghi nhận hàng trăm viên đạn pháo hạng nặng trút xuống khu căn cứ. Điều khiến phía Mỹ đau đầu nhất là các trận địa pháo của quân giải phóng được bố trí bên kia biên giới Lào, nằm ngoài tầm bắn của pháo binh Mỹ trong căn cứ. Nói nôm na, bị pháo mà không thể phản pháo, cảm giác rất khó chịu. Cùng thời điểm đó ở hướng đông, sư đoàn 320 quân giải phóng cũng gia tăng cường độ tác chiến. Trung đoàn 64 liên tục tổ chức tập kích trên đường 9, đánh vào các đoàn xe cơ giới, tiêu diệt nhiều binh sĩ và phương tiện của quân Mỹ, khiến tuyến vận chuyển này luôn trong tình trạng căng như dây đàn. Không những thế, nhiều mũi tiến công của quân Mỹ nhằm phá thế vây hãm tại các khu vực Cồn Tiên, Dốc Miếu, Quán Ngang, An Thái cũng lần lượt bị trung đoàn 48 quân giải phóng chặn đánh, gây tổn thất đáng kể. Đến ngày 21 tháng 4 năm 1968, quân Mỹ mở một đợt phản kích lớn. 3 tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ chia làm nhiều mũi, cơ động tiến đánh cao điểm 622 với mục tiêu mở rộng vành đai an toàn quanh Khe Xanh. Tuy nhiên, tại đây họ vấp phải sự kháng cự quyết liệt của tiểu đoàn 9, trung đoàn 66, sư đoàn 304 quân giải phóng. Lực lượng phòng ngự bám trụ vững chắc trong công sự, đồng thời kết hợp các đòn vận động tiến công quy mô nhỏ trên nhiều hướng, đánh thẳng vào đội hình xung phong của đối phương. Kết quả là các mũi tiến công của Mỹ bị chặn đứng, buộc phải rút lui trở lại Khe Xanh, không đạt được mục tiêu đề ra. Chưa dừng lại ở đó, ngày 23 tháng 4 năm 1968, gần một tiểu đoàn không kỵ Mỹ từ khu vực làng Con, Phúc Hạ, mở cuộc hành quân về phía làng vây nhằm mở thêm hướng tấn công. Thế nhưng,
vừa mới đổ quân chiếm vị trí xuất phát xung phong, lực lượng này đã bị các đơn vị cơ động của sư đoàn 304 quân giải phóng chặn đánh quyết liệt. Chỉ trong đòn đánh phủ đầu, 2 trực thăng chở quân bị bắn cháy, nhiều binh sĩ Mỹ bị loại khỏi vòng chiến, đội hình không kỵ rơi vào trạng thái choáng váng cả về lực lượng lẫn tinh thần. Trước tình thế đó, số lính Mỹ còn lại buộc phải vội vã rút về Phúc Hạ, bỏ dở toàn bộ cuộc hành quân. Một lần nữa, ý đồ mở rộng bàn đạp quanh Khe Xanh lại không thành công như kế hoạch. Có thể thấy rõ, ở giai đoạn này, quân giải phóng không chỉ phòng ngự mà đang chủ động đánh liên hoàn, đánh vào nhịp cơ động và tinh thần chiến đấu của đối phương, khiến các nỗ lực giải tỏa Khe Xanh của Mỹ ngày càng trở nên tốn kém và rủi ro. Trên tuyến đường 9, tiểu đoàn 8 quân giải phóng liên tục tổ chức các trận phục kích vào đoàn xe vận tải chở vũ khí và trang bị của đối phương, khiến lực lượng Mỹ bị tiêu hao đáng kể cả về người lẫn phương tiện. Điều đáng chú ý là những trận đánh này không chỉ gây thiệt hại cho đối phương, mà còn giúp giảm thiểu thương vong cho bộ đội, nhờ cách đánh bất ngờ, đánh nhanh rồi rút gọn. Cụ thể, ngày 19 tháng 4, quân giải phóng tập kích phá hủy 5 xe GMC và 1 xe bọc thép M113. Ngày 20 tháng 4, tiếp tục loại khỏi vòng chiến 2 trung đội Mỹ, đánh trúng 6 xe chở quân. Ngày 21 tháng 4, các đòn đánh trên đường 9 đạt đỉnh cao khi 108 binh sĩ Mỹ bị loại khỏi vòng chiến, cùng 1 xe tăng và nhiều xe vận tải bị phá hủy. Trong khi đó, các thông báo chính thức từ phía Mỹ cho rằng chiến dịch đã đạt được mục tiêu. Tuy nhiên, quan điểm của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa lại nhận định rằng Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa buộc phải kết thúc các cuộc hành quân Pegasus và Lam Sơn 207, trong khi ý định giải tỏa Khe Xanh vẫn chưa được thực hiện một cách triệt để. Dẫu vậy, nếu nhìn một cách khách quan cũng cần thừa nhận rằng các cuộc hành quân của phía Mỹ đã đánh bật được nhiều mũi vây lấn của quân giải phóng ra xa, đồng thời chiếm lại hàng loạt chốt quan trọng xung quanh Khe Xanh. Những hoạt động này gây tổn thất lớn cho quân giải phóng về quân số và trang bị, và quan trọng hơn, nguy cơ siêu cứ điểm Khe Xanh bị tiêu diệt hoàn toàn như Điện Biên Phủ đã được tháo gỡ. Tuy nhiên, phía Hà Nội cũng nhanh chóng nhìn rõ thực tế, vòng vây quanh Khe Xanh đã bị chiến dịch Pegasus chọc thủng, lực lượng Mỹ được tăng cường mạnh, tạo ra nhiều thách thức mới trên chiến trường. Dẫu vậy, quyết tâm chiến lược vẫn không thay đổi. Mục tiêu được xác định rõ, tiếp tục gây sức ép, từng bước nhổ tận gốc siêu cứ điểm Khe Xanh, qua đó phủ nhận quan điểm cho rằng quân giải phóng không đủ khả năng tiến hành chiến tranh quy ước trước một đối thủ vượt trội về hỏa lực. Chính vì vậy, quân giải phóng bắt đầu dồn lực cho giai đoạn 4 với quyết tâm khôi phục thế vây lấn, gia tăng áp lực liên tục và cuối cùng là buộc quân Mỹ phải rút bỏ Khe Xanh. Sau khi khép lại đợt giao chiến thứ 3, quân giải phóng phải thừa nhận một thực tế không mấy dễ chịu. Vòng vây quanh Khe Xanh đã bị quân Mỹ chọc thủng trong chiến dịch Pegasus. Lực lượng đối phương được tăng cường liên tục, hỏa lực ngày càng dày, còn việc cơ động tiếp tế của ta thì khó khăn hơn trước rất nhiều. Nhưng thay vì chùn tay, Hà Nội lại đi đến một quyết định mang tính leo thang chiến tranh quy ước, lần đầu tiên dàn quân ở cấp sư đoàn, quyết tâm nhổ tận gốc siêu cứ điểm Khe Xanh, nơi được xem là một trong những căn cứ mạnh nhất của Mỹ lúc bấy giờ. Và ngay từ đầu đợt 4, cục diện đã nóng lên rất nhanh. Ngày 4 tháng 5 năm 1968, quân giải phóng bất ngờ tập kích cao điểm 552, một vị trí then chốt trong hệ thống phòng ngự quanh Khe Xanh. Trận đánh gây thiệt hại nặng cho 2 đại đội không kỵ Mỹ, 1 đại đội thủy quân lục chiến, phá hủy 4 khẩu pháo 105 ly và nhiều khẩu pháo không giật 106,7 ly. Tuy nhiên, cái giá phải trả cũng không hề nhỏ. 3 đại đội xung kích của quân giải phóng chịu tổn thất lớn do hỏa lực hiện đại và ưu thế không quân của đối phương. Dù vậy, trận đánh này đã tạo ra một hệ quả rất quan trọng. Lực lượng pháo binh yểm trợ của Mỹ tại khu vực bị suy giảm nghiêm trọng khi nhiều pháo thủ và trận địa bị loại khỏi vòng chiến. Nhờ vậy, áp lực hỏa lực lên các đợt tiến công sau đó của quân giải phóng ít thiệt hại hơn. Cùng thời điểm này trên toàn mặt trận Khe Xanh, các mũi tiến công của quân giải phóng được triển khai liên tục và dày đặc, đặc biệt ở hướng Tây và Tây Bắc. Trung đoàn 66 bao vây, áp chế các cao điểm 832 và 689 ở hướng Tây Nam. Trung đoàn 9 tiến công áp sát làng Khoai, đánh bại các mũi phản kích của đối phương, bắn rơi 3 trực thăng, loại khỏi vòng chiến hơn 100 binh sĩ Mỹ. Nhìn tổng thể, vị trí của Khe Xanh có nhiều điểm khiến người ta liên tưởng tới Điện Biên Phủ. Cả hai đều nằm gần biên giới Việt, Lào, địa hình rừng núi hiểm trở, xa hậu cứ, dễ bị cô lập nếu tuyến tiếp tế gặp vấn đề. Khe Xanh cách biên giới Việt, Lào khoảng 20 km, trong khi Điện Biên Phủ chỉ khoảng 8 km. Tuy nhiên, có một khác biệt mang tính sống còn. Ở Điện Biên Phủ, quân Pháp gần như chỉ có thể tiếp cận bằng đường không. Còn tại Khe Xanh, ngoài không vận,
quân Mỹ vẫn còn đường 9, một tuyến bộ quan trọng để mở hành lang tiếp tế. Chính điểm khác biệt này khiến Khe Sanh không lặp lại hoàn toàn kịch bản Điện Biên Phủ, nhưng cũng không vì thế mà trở thành một pháo đài an toàn. Bởi khi hỏa lực bị bào mòn, tinh thần bị bào mòn, thì dù có đường tiếp tế, cảm giác bị vây ép giữa rừng núi Trường Sơn vẫn đủ khiến bất kỳ siêu cứ điểm nào cũng phải nghẹt thở. Trên tuyến đường 9, trong các ngày 14 và 15 tháng 5, lực lượng quân giải phóng đã liên tục tổ chức nhiều trận tập kích ở khu vực phía nam làng Khoai. Kết quả là hàng loạt xe vận tải và sinh lực đối phương bị loại khỏi vòng chiến, khiến công tác tiếp vận cho Khe Sanh của quân Mỹ lại một lần nữa rơi vào thế khó. Cùng thời điểm này, Sư đoàn 304 và Sư đoàn 308 tiếp tục đẩy mạnh hoạt động quân sự tại Tà Cơn và dọc theo đường 9, tạo sức ép liên tục lên hệ thống phòng ngự và hậu cần của đối phương quanh Khe Sanh. Ở một hướng khác, Sư đoàn 320, còn được gọi là Sư đoàn Đồng Bằng, lại triển khai một cách đánh rất đặc trưng. Vừa chiến đấu tạo thế liên hoàn trên các khu vực đồng bằng phía đông, vừa nghiên cứu kỹ quy luật hoạt động trên sông, cũng như cách bố trí bảo vệ cảng cửa Việt của đối phương. Mục tiêu thì khá rõ ràng, đánh thẳng vào tuyến tiếp tế đường sông, nơi được xem là mạch máu hậu cần của quân Mỹ ở khu vực này. Nhờ sự chuẩn bị chu đáo và việc sử dụng hỏa lực một cách linh hoạt từ DKZ, cối 82 ly, B40, B41 cho tới trọng liên 12,7 ly, quân giải phóng đã đánh chìm và làm hư hại nhiều tàu vận tải của Mỹ trên sông Cửa Việt. Tiêu biểu nhất trong các hoạt động tháng 5 của Sư đoàn 320 chính là trận đánh tại khu vực bãi cát Cửa Việt. Chiều ngày 2 tháng 5, Tiểu đoàn 3 và Tiểu đoàn 6 phối hợp cùng pháo binh và lực lượng bộ đội địa phương đã tập kết bí mật và bất ngờ mở cuộc tiến công dữ dội vào Tiểu đoàn 2, Trung đoàn 4 Thủy quân lục chiến Mỹ. Cuộc đổ bộ bằng tàu của phía liên quân gần như mất phần lớn hàng hóa và phương tiện, khiến nỗ lực tiếp viện cho lực lượng Mỹ tại Khe Sanh vốn đã căng thẳng, nay lại càng thêm chật vật. Và chính từ đây, một câu hỏi lớn bắt đầu xuất hiện. Trong nhiều thập niên sau chiến tranh, mục đích thực sự của quân đội Bắc Việt trong chiến dịch đường 9, Khe Sanh vẫn là điều khiến giới quân sự Mỹ và phương Tây tranh luận không dứt. Tướng William Westmoreland trong suốt nhiều năm vẫn tin rằng mục tiêu chính của quân giải phóng là chiếm giữ Khe Sanh, tạo ra một kịch bản tương tự Điện Biên Phủ năm 1954. Theo ông, đó là lý do vì sao quân đội nhân dân Việt Nam lại tập trung lực lượng lớn đến như vậy, với 4 sư đoàn chủ lực, trong đó 2 sư đoàn trực tiếp bao vây Khe Sanh. Lại có nhiều ý kiến khác cho rằng, việc quân giải phóng bố trí lực lượng quanh khu vực này đơn giản chỉ nhằm phòng thủ cục bộ tại khu vực vĩ tuyến 17, hoặc để dự phòng khả năng Mỹ mở một cuộc tấn công quy mô lớn ra miền Bắc. Nỗi lo này không phải là không có cơ sở, bởi trong lịch sử, từng tồn tại một tiền lệ rất đáng nhớ, trận Incheon trong chiến tranh Triều Tiên. Khi đó, liên quân do Mỹ đứng đầu không chỉ đẩy lùi quân đội Bắc Triều Tiên khỏi miền Nam, mà còn thọc sâu thẳng vào miền Bắc bán đảo, khiến cục diện chiến tranh đảo chiều chỉ trong thời gian ngắn. Quay trở lại tháng 5 năm 1968, tình hình tại căn cứ Khe Sanh lúc này có thể gói gọn trong 2 chữ, căng đét. Chính vì thế, Khe Sanh trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông Mỹ. Có thời điểm 25% thời lượng truyền hình buổi tối tại Mỹ được dành riêng để tường thuật tình hình tại đây. Riêng kênh CBS, con số này thậm chí lên tới 50%. Và cũng phải nói thêm, nhờ đưa hàng loạt phóng viên chiến trường sang Việt Nam, các nhà đài Mỹ khi đó đã thu về không ít lợi nhuận. Tuy nhiên, cái giá phải trả lại nằm ở chỗ khác. Những bản tin thương vong của lính Mỹ được cập nhật gần như mỗi ngày, khiến dư luận trong nước dần đổi chiều. Theo các khảo sát thời điểm đó, cứ 5 người Mỹ thì có 1 người chuyển từ ủng hộ sang phản đối chiến tranh. Dưới sức ép của dư luận, cộng với những báo cáo ngày càng xấu từ chiến trường, chính phủ Mỹ rơi vào một thế tiến thoái lưỡng nan. Bỏ thì thương, mà vương thì mệt, và thế là phương án rút quân để bảo toàn lực lượng bắt đầu được đặt lên bàn tính toán, nhằm tránh một kịch bản sụp đổ mang tính biểu tượng tương tự Điện Biên Phủ năm 1954, vốn sẽ gây tác động cực kỳ tiêu cực tới công chúng Mỹ. Trong bối cảnh đó, Bộ Chỉ huy Quân đoàn 3 Thủy quân lục chiến Mỹ đã tung ra cuộc hành quân giải tỏa Khe Sanh lần thứ 2, mang mật danh Scotland 2. Lực lượng tham gia gồm Trung đoàn 4 và Tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn 9 Thủy quân lục chiến Mỹ, với mục tiêu kéo giãn đội hình vây ép của quân giải phóng, tạo điều kiện cho ý định rút bỏ siêu cứ điểm Khe Sanh trong tương lai gần. Đến ngày 18 tháng 5, Chỉ huy Thủy quân lục chiến Mỹ đã quyết định rút toàn bộ lực lượng rải rác trên các cao điểm như Cơ Long, Ba Trang, cao điểm 635 và nhiều ngọn đồi khác, đưa về tăng cường cho các khu vực đường 9, Nam Tà Cơn, Đông Hà và Cửa Việt. Đây cũng chính là thời điểm Mỹ chính thức kết thúc cuộc hành quân Scotland 2 sau gần 1 tháng giao tranh mà không đạt được nhiều kết quả rõ rệt. Theo ghi nhận từ phía quân giải phóng, sau 1 tháng chiến đấu quyết liệt, đã loại khỏi vòng chiến hơn 1.000 lính Mỹ, bắn rơi hoặc phá hủy 11 máy bay các loại,
phá hỏng 7 khẩu pháo hạng nặng, đồng thời gây thiệt hại nặng cho tiểu đoàn 3, trung đoàn 4 thủy quân lục chiến Mỹ. Các tài liệu của Hoa Kỳ cũng xác nhận rằng, riêng trong chiến dịch Scotland 2, quân đội Mỹ đã có ít nhất hơn 400 binh sĩ tử trận, chưa kể số bị thương. Tất nhiên theo phía Mỹ, họ cũng cho rằng trong chiến dịch này, quân giải phóng đã chịu tổn thất ít nhất hơn 500 người, chưa tính số mất tích và bị thương. Và như thường lệ trong chiến tranh, mỗi bên đều có những con số của riêng mình, nhưng điều không thể phủ nhận là Khe Xanh đã không còn là pháo đài bất khả xâm phạm như kỳ vọng ban đầu. Sau khi chiến dịch Scotland 2 khép lại, lực lượng Mỹ tại Khe Xanh chỉ còn lại 5 tiểu đoàn thủy quân lục chiến. Trong số này, một bộ phận buộc phải phân tán dọc theo đường 9, vừa bảo vệ các tuyến tiếp vận, vừa làm nhiệm vụ yểm trợ cho phương án rút quân khỏi siêu cứ điểm khi cần thiết. Đến cuối tháng 6 năm 1968, Đại tướng Creighton Abrams, người vừa được điều sang Việt Nam để thay thế tướng William Westmoreland, sau khi tiếp nhận một di sản khá rối rắm, đã đưa ra một quyết định mà chính ông thừa nhận là đau đầu không kém gì Khe Xanh. Đó là triển khai chiến dịch Charlie, tổ chức rút bỏ hoàn toàn căn cứ Khe Xanh, với quan điểm rất rõ ràng. Đã rút là phải rút trong danh dự, dù nơi này từng tiêu tốn của người Mỹ không ít công sức, tiền bạc và cả máu xương. Theo mệnh lệnh, quân Mỹ tại Khe Xanh được yêu cầu phá hủy toàn bộ công trình, cùng các loại vũ khí hạng nặng không thể di tản, nhằm tránh rơi vào tay đối phương. Phía Mỹ khẳng định đây không phải là tháo chạy, mà là một cuộc rút quân được tổ chức bài bản, có kế hoạch. Tuy nhiên, thực tế chiến trường thì không phải lúc nào cũng chiều theo kế hoạch trên giấy. Nhiều mũi rút quân của Mỹ đã bị quân giải phóng phát hiện và tổ chức chặn đánh. Ở hướng Tây, Trung đoàn 246 quân giải phóng liên tục tổ chức truy kích các cánh quân Mỹ đang rút lui. Tuy nhiên, do lực lượng mỏng, đơn vị này chủ yếu chỉ đánh được bộ phận bọc hậu, không thể thọc sâu vào đội hình chủ lực nên chưa thể phá vỡ hoàn toàn thế rút quân của đối phương. Ở hướng Nam, Trung đoàn 102 do đã chịu tổn thất khá lớn phải rút về tuyến sau để củng cố lực lượng. Nhiệm vụ truy kích được giao cho Trung đoàn 88, triển khai dọc theo đường 9. Tuy vậy, kết quả vẫn tương tự, chỉ đánh được lực lượng bảo vệ phía sau, trong khi đội hình chính của Mỹ được tổ chức rất chặt chẽ, đúng chất một đội quân nhà nghề hàng đầu thế giới. Thậm chí, có những đợt truy kích của quân giải phóng đã bị trực thăng vũ trang Mỹ can thiệp, đánh bật trở lại. Nhưng với quan điểm, chưa ăn được keo này thì bày ngay kèo khác, quân giải phóng nhanh chóng chuyển hướng tác chiến, tận dụng tối đa thời điểm đối phương đang rút quân để tiêu hao sinh lực và phương tiện chiến tranh của Mỹ nhiều nhất có thể. Lập tức, lực lượng pháo binh được đưa vào vai trò then chốt, những trận đánh chặn chính xác và dồn dập nhằm vào sân bay Tả Cơn đã làm tê liệt nhiều hoạt động cơ động của quân Mỹ, phá nát các cuộc hành quân đường bộ, khiến đối phương chịu thiệt hại nặng nề cả về quân số lẫn khí tài. Và rồi, điều gì đến cũng phải đến. Ngày 9 tháng 7 năm 1968, sau nhiều đợt xung kích kiên cường, bất chấp các đợt phản kích dữ dội của thủy quân lục chiến Mỹ, lần đầu tiên lá cờ của quân giải phóng được cắm trên cột cờ sân bay Tà Cơn. Một hình ảnh mang tính biểu tượng, đánh dấu sự kết thúc vai trò của Khe Xanh với tư cách là siêu cứ điểm mà người Mỹ từng đặt rất nhiều kỳ vọng. Trong 3 ngày liên tiếp 15, 16 và 17 tháng 7 năm 1968, Trung đội 2, Đại đội 5, Tiểu đoàn 75 được giao nhiệm vụ chốt giữ cao điểm 710 thuộc vành ngoài Khe Xanh. Tại đây, đơn vị đã lập nên một thành tích đặc biệt đáng chú ý, bắn rơi thêm 7 chiếc trực thăng vận tải hạng nặng CH-47 Chinook khi chúng đang cố gắng tiếp tế những chuyến hàng cuối cùng cho lính Mỹ còn mắc kẹt trong lòng chảo Khe Xanh trước giờ rút lui. Do các đợt truy kích liên tục và áp lực ngày càng gia tăng của quân giải phóng, cuộc hành quân rút bỏ Khe Xanh của phía Mỹ không thể diễn ra nhanh như kế hoạch mà buộc phải kéo dài gần 20 ngày. Mãi đến ngày 15 tháng 7 năm 1968, quân Mỹ mới rút được phần lớn lực lượng về tập trung tại các khu vực Cà Lu, Tân Lâm. Trong khi đó, quân giải phóng đã làm chủ hoàn toàn đường 9, đoạn từ Lao Bảo đến sát Cà Lu, kiểm soát toàn bộ khu vực Khe Xanh, một địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng ở phía tây tuyến đường 9. Một số binh sĩ Hoa Kỳ buộc phải ở lại ẩn nấp, thực hiện các nhiệm vụ đặc biệt phía sau. Những người này chỉ được rút khỏi khu vực vào ngày 25 tháng 7 năm 1968, đánh dấu việc Khe Xanh chính thức không còn sự hiện diện quân sự của Mỹ. Trong gần 20 ngày đánh chặn quyết liệt quân Mỹ trên đường rút lui, Trung đoàn 246 cùng một bộ phận của Sư đoàn 308 phối hợp với lực lượng vũ trang tại chỗ đã loại khỏi vòng chiến hơn 1.300 binh sĩ Mỹ, bắn rơi và phá hủy 34 máy bay, phá hủy 5 khẩu pháo, súng cối và 5 xe vận tải. Tính trên toàn bộ chiến dịch đường 9, Khe Xanh, thương vong của phía liên quân được ghi nhận ở mức rất cao.
khoảng 13.000 binh sĩ, trong đó có xấp xỉ 3.500 người tử trận, hơn 8.500 người bị thương, số còn lại bị bắt làm tù binh, phần lớn là lính Mỹ. Một bộ phận trong số họ từng tin rằng mình đang chiến đấu để bảo vệ tự do cho một quốc gia non trẻ. Nhưng cũng có không ít binh sĩ Mỹ, cho đến tận những giây phút cuối cùng tại Khe Xanh, vẫn không hiểu rõ vì sao mình phải đến một nơi cách quê nhà nửa vòng trái đất để rồi đánh đổi mạng sống cho điều gì. Mức độ thương vong của quân đội Mỹ trong chiến dịch này không hề thua kém so với nhiều trận đánh khốc liệt trong chiến tranh Thái Bình Dương trước đó. Thiệt hại về phương tiện chiến tranh cũng rất lớn, ít nhất 200 máy bay, khoảng 80 xe tăng và xe thiết giáp, 46 khẩu pháo hạng nặng, cùng hơn 50 kho đạn bị phá hủy hoặc vô hiệu hóa. Tuy nhiên, phần lớn những con số này được giữ kín trong nhiều năm, chỉ được công bố sau khi các tài liệu dần được giải mật. Trong khi đó, đa số truyền thông phương Tây thời điểm năm 1968 chỉ tập trung đưa tin về chiến dịch Pegasus vào tháng 4, nên đã từng cho rằng cuộc chiến tại Khe Xanh là một thắng lợi của Hoa Kỳ. Thực tế trên chiến trường như chúng ta đã thấy, lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Ngoài lực lượng chủ yếu là quân đội Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa, trong đội hình liên quân tại Khe Xanh còn có sự tham gia của một bộ phận nhỏ quân đội Hoàng gia Lào. Tuy nhiên, vai trò của lực lượng này nhìn chung không mang tính quyết định, chủ yếu ở mức phối hợp, cọ sát và hỗ trợ hậu cần, nói vui thì là tham gia cho đủ đội hình. Ở chiều ngược lại, để đánh bại một cứ điểm được xem là kiên cố bậc nhất Đông Dương, quân giải phóng cũng phải trả một cái giá rất lớn. Theo nhiều tài liệu phía Mỹ, tổng thương vong của quân giải phóng trong toàn bộ chiến dịch được họ ước tính lên tới khoảng 15.000 người, trong đó cho rằng có tới 10.000 người tử trận. Tuy nhiên, theo số liệu được phía quân giải phóng công bố sau này, trong tổng số thương vong khoảng 15.000 người, số chiến sĩ không thể trở về là hơn 5.500 người. Dù con số chính xác theo nguồn nào, thì có một sự thật không thể phủ nhận, rất nhiều người lính đã vĩnh viễn nằm lại nơi núi rừng Quảng Trị. Khi tuổi đời còn rất trẻ, khi lý tưởng giải phóng miền Nam vẫn còn cháy bỏng trong tim, không ít người trong số họ cho đến hôm nay, hài cốt vẫn chưa được tìm thấy. Tưởng như sau khi rút bỏ Khe Xanh, mọi việc đã khép lại, thì Nhà Trắng lại một lần nữa rơi vào thế chao đảo. Nguyên nhân đến từ một bài báo của phóng viên John Carroll thuộc tờ Baltimore Sun, trong đó khẳng định rằng Bộ Chỉ huy Mỹ đã phải rút khỏi Khe Xanh, một căn cứ quân sự trọng yếu bậc nhất khu vực giới tuyến. Điều trớ trêu nằm ở chỗ, người Việt Nam biết, binh sĩ Mỹ tại Việt Nam cũng biết, chỉ có người dân Mỹ là chưa kịp biết. Trước áp lực dư luận, giới quân sự Mỹ buộc phải ra thông cáo khẩn, khẳng định rằng họ không hề thua trận, mà chỉ rút khỏi Khe Xanh vì đối phương đã thay đổi chiến thuật. Lầu Năm Góc thừa nhận, đây là một cơn đau đầu cực mạnh về mặt truyền thông, bởi chỉ 4 tháng trước đó, Tổng thống Lyndon Johnson từng tuyên bố sẽ giữ Khe Xanh bằng mọi giá. Có lẽ ông không lường trước được rằng, nơi khỉ ho cò gáy Khe Xanh và đường 9 trong năm 1968 lại trở thành một cái tên bị các nhà đầu tư thổi giá quá cao trên thị trường bất động sản đến vậy. Đen đủi hơn nữa, chỉ 2 tháng trước khi rút quân, chính phủ Mỹ còn tuyên bố rằng Khe Xanh đã được giải vây thành công. Vì vậy, khi việc rút lui âm thầm bị phanh phui, nó lập tức trở thành một đòn giáng mạnh vào uy tín của quân đội Mỹ, đồng thời khiến phong trào phản chiến tại Hoa Kỳ dâng cao chưa từng thấy. Khe Xanh, từ một pháo đài bất khả xâm phạm, đã trở thành một bài toán chính trị, quân sự mà Washington phải mất nhiều năm sau mới có thể lý giải trọn vẹn. Ngày 16 tháng 7 năm 1968, tờ New York Times đăng tải một bản tin từ Hồng Kông cho biết 70% người dân châu Á tin rằng lý do Mỹ phải rời bỏ Khe Xanh là vì họ đã bị đối phương đánh bại và công khai bác bỏ cách giải thích chính thức từ Washington. Nói cách khác, dù Mỹ có giải thích thế nào, thì trong con mắt dư luận khu vực, Khe Xanh vẫn là một cuộc rút lui không thể che giấu. Thực tế lịch sử cho thấy, Khe Xanh đã trở thành siêu cứ điểm đầu tiên mà Hoa Kỳ dày công xây dựng, đổ vào đó lượng hỏa lực, nhân lực và ngân sách khổng lồ, nhưng cuối cùng vẫn buộc phải bỏ lại dưới sức ép liên tục của đối phương. Tuy nhiên, nhìn từ góc độ quân sự thuần túy, phía Hoa Kỳ cho rằng việc giữ được Khe Xanh cho tới tháng 4 năm 1968 có thể xem là một thành công mang tính chiến thuật. Trong suốt thời gian đó, quân giải phóng phải chịu tổn thất rất lớn, nhưng ở chiều ngược lại, chính những đơn vị tinh nhuệ nhất của Mỹ cũng phải trả một cái giá không hề rẻ. Theo nhiều tài liệu phương Tây, lực lượng đồn trú tại Khe Xanh đã mất tới khoảng một nửa quân số do tử trận, bị thương hoặc mất khả năng chiến đấu. Dù quân Mỹ không bị tiêu diệt hoặc bắt sống toàn bộ như quân Pháp ở Điện Biên Phủ năm 1954, nhưng cái giá phải trả vẫn quá đắt. Chính điều đó đã khiến dư luận Mỹ phẫn nộ. Hãng tin Reuters bình luận, Khe Xanh được ghi vào lịch sử chiến tranh của Mỹ tại Việt Nam như một nơi phải trả giá đắt nhất bằng chính máu của những thanh niên Hoa Kỳ.
Cộng hưởng với cú sốc từ tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968, làn sóng phản chiến trong lòng nước Mỹ bùng nổ mạnh mẽ. Người dân yêu cầu đưa binh sĩ Mỹ trở về nước. Vì vậy, dù giới lãnh đạo quân sự Mỹ từng muốn tiếp tục bám trụ Khe Sanh, thậm chí mở rộng chuỗi căn cứ sang lãnh thổ Lào, thì Quốc hội Mỹ đã nói thẳng một từ: không. Việc rút bỏ Khe Sanh đã khắc sâu trong tâm trí của rất nhiều binh sĩ Mỹ một cảm giác cay đắng, niềm tin vào một pháo đài bất khả xâm phạm đã sụp đổ. Trong khi đó, tại mặt trận ngoại giao, Hội nghị Paris về Việt Nam đang rơi vào bế tắc do phía Hoa Kỳ liên tục trì hoãn đàm phán. Chính chiến thắng Khe Sanh, kết hợp với tổng tiến công Xuân Mậu Thân 1968, đã giúp chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam đảo ngược thế cờ, buộc Hoa Kỳ phải ngồi vào bàn đàm phán một cách nghiêm túc. Chiến dịch Đường 9 Khe Sanh, với hơn 170 ngày đêm vây lấn liên tục, đã gây thiệt hại nặng cho Quân đoàn 3 Thủy quân lục chiến Mỹ và Sư đoàn Không kỵ số 1, đồng thời giải phóng một vùng rộng lớn phía tây tỉnh Quảng Trị với hơn 1 vạn dân, phá vỡ một mảng lớn trong tuyến phòng ngự thép ở địa đầu miền Nam Việt Nam. Đêm ngày 9 tháng 7 năm 1968, khi lá cờ quân giải phóng được cắm trên sân bay Tà Cơn, Trung tướng Cao Văn Khánh, chỉ huy mặt trận Đường 9, đã ghi vào nhật ký những dòng đầy xúc động nguyên văn như sau. Đài phát thanh vừa phát xong bản thông cáo chiến thắng. Chắc giờ này ở nhà em cũng vui mừng, biết rằng anh đã góp một phần nhỏ vào thắng lợi vẻ vang của dân tộc. Suốt 6 tháng qua, chính sự động viên của em đã tiếp thêm cho anh quyết tâm tìm mọi cách giành thắng lợi cho miền Nam. Chiến thắng Khe Sanh đánh dấu một bước trưởng thành lớn của quân giải phóng trong nghệ thuật hiệp đồng binh chủng và khả năng triển khai lối đánh quy ước, đối đầu trực diện với quân đội Mỹ. Đây là lần đầu tiên quân giải phóng dàn quân ở cấp sư đoàn chơi sòng phẳng với đối thủ sở hữu hỏa lực vượt trội, dù phải chịu tổn thất nặng nề, đặc biệt trước các đợt ném bom B-52 giải thảm, nhưng họ cũng gây thiệt hại tương xứng cho những lực lượng tinh nhuệ bậc nhất của Mỹ, bao gồm Thủy quân lục chiến, Không kỵ và cả lực lượng biệt kích người thượng. Lực lượng biệt kích người thượng vốn là các nhóm dân tộc thiểu số được Mỹ tuyển mộ và huấn luyện, được sử dụng chủ yếu trong các hoạt động chống quân giải phóng. Tại khu vực rừng núi và cao nguyên, Khe Sanh, vì thế, không chỉ là một trận đánh, mà là một bước ngoặt về quân sự, chính trị và tâm lý trong toàn bộ cuộc chiến tranh Việt Nam. Một điểm rất đáng chú ý trong chiến dịch Đường 9 Khe Sanh chính là cuộc đối đầu trong các trận đánh quy ước. Theo logic quân sự thông thường, bên tiến công muốn thắng buộc phải có ưu thế hỏa lực vượt trội. Nhưng ở Khe Sanh, điều ngược lại đã xảy ra. Bên phòng thủ là quân đội Hoa Kỳ, sở hữu một sức mạnh hỏa lực áp đảo nhiều lần. Từ xe tăng, pháo binh, đến máy bay ném bom chiến lược, trực thăng vũ trang, thậm chí cả pháo hạm từ các tàu chiến ngoài khơi luôn sẵn sàng chi viện. Nói không quá lời, đây là một trong những chiến trường có mật độ hỏa lực dày đặc nhất trong toàn bộ cuộc chiến tranh Việt Nam. Vậy nhưng, kết quả cuối cùng lại khiến không ít người phải ngạc nhiên. Sau chiến thắng Khe Sanh, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi điện khen, đánh giá thắng lợi này đã thể hiện rõ mưu lược, ý chí và sức mạnh của quân dân và cán bộ ta, góp phần quan trọng vào thắng lợi chung của toàn miền Nam. Việc siêu cứ điểm Khe Sanh thất thủ cũng đồng nghĩa với một hệ quả khác. Hàng rào điện tử McNamara, từng được quảng bá như tấm khiên thép ngăn chặn đường chi viện từ Bắc vào Nam, nay gần như mất tác dụng. Nếu nói vui một chút, thì hệ thống này rốt cuộc lại trở thành nguồn cung vật liệu cho các hoạt động thu gom phế liệu trên địa bàn Quảng Trị. Quan trọng hơn, kế hoạch chiến lược của Mỹ nhằm cắt đứt đường mòn Hồ Chí Minh chính thức phá sản. Dòng tiếp vận từ miền Bắc vào miền Nam được giải tỏa đáng kể, ít căng thẳng hơn trước rất nhiều. Tận dụng thời cơ đó, từ cuối năm 1968, quân giải phóng nhanh chóng mở thêm một tuyến đường Trường Sơn mới, thường gọi là đường Trường Sơn Đông để phân biệt với các tuyến phía Tây. So với các tuyến phía Tây, đường Trường Sơn Đông ngắn hơn, ít khúc khuỷu hơn, giúp việc vận chuyển hàng hóa, vũ khí và đưa bộ đội vào miền Nam nhanh và hiệu quả hơn rõ rệt. Về sau, mục đích thực sự của chiến dịch Đường 9 Khe Sanh đã được Quân đội Nhân dân Việt Nam công bố. Đó chính là một đòn nghi binh chiến lược nhằm thu hút sự chú ý của tướng Westmoreland, tạo điều kiện cho tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968 diễn ra trên toàn miền Nam. Trong một cuộc phỏng vấn vào tháng 9 năm 1994, Đại tướng Võ Nguyên Giáp thẳng thắn thừa nhận, ông hiểu rất rõ rằng sức mạnh không quân của Mỹ là cực kỳ lớn, khiến việc lặp lại một chiến thắng toàn diện như Điện Biên Phủ năm 1954 là điều gần như không thể. Vì vậy, mục tiêu thực tế mà đại tướng theo đuổi không phải là tiêu diệt hoàn toàn, mà là gây cho quân Mỹ những tổn thất nặng nề, khiến họ sa lầy, suy sụp tinh thần và cuối cùng buộc phải rút lui. Thực tế đã chứng minh, sau hơn 6 tháng giao chiến liên tục, quân giải phóng đã đạt được mục tiêu đó,
quân Mỹ liên tục tiêu hao sinh lực ở mức cao, trong khi áp lực chính trị và phản chiến tại nước Mỹ ngày càng gia tăng. Chiến thắng này đã trở thành bàn đạp quan trọng cho những chiến dịch lớn tiếp theo của quân giải phóng, những trận đánh mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong các tập tiếp theo của series. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên để lại một lượt like, một lượt chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho đội ngũ sản xuất. Ngay trên màn hình đang hiển thị các video liên quan, chỉ cần nhấp vào là có ngay nội dung hấp dẫn để xem tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập sau.